Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Vào ngày tận thế đến, tôi đã khóa tất cả các cửa ra vào và cửa sổ, tắt điện thoại đi, nằm trên giường. Bởi vì chỉ 3 tháng trước thôi, tôi đã trùng sinh sống lại dựa vào kinh nghiệm kiếp trước. Tôi không chỉ thức tỉnh sức mạnh dị năng không gian và đã tích trữ đủ nguồn cung cấp trước. Theo ký ức kiếp trước, chính vào sáng mai, một trận mưa lớn sắp quét qua thế giới, toàn cầu mất điện và nước. Mưa lớn sẽ kéo dài 2 tháng. 2 tháng sau, trời sẽ mưa cả tuần, người chết vô số. Những ngày sau nữa, biến đổi do nhiệt độ cao và ô nhiễm nước. Nó cũng là một thảm họa cho nhân loại. Mặt trời không mọc lúc 8 giờ ngày mồng 1. Mọi người ra khỏi nhà, bắt đầu một ngày làm việc và cuộc sống mới. Chính ngay lúc này, mưa tầm tã, mưa đá từ trên trời giáng xuống, đám mây đen, gió lớn, sấm chớp, bầu trời sẽ bị xé toạc một lỗ hổng. 12 giờ trưa, tôi tỉnh dậy, tôi không kéo rèm cửa, nhưng sau khi rửa mặt đơn giản, vào bếp tiếp tục nấu ăn. Tôi không biết thế giới bên ngoài sẽ ra sao, cũng không muốn biết đầu cầu thang của tòa nhà gia đình. Thường xuyên có vài tiếng bước chân đi lại, tôi còn nghe thấy tiếng đóng cửa bên cạnh. Buổi chiều tôi kéo rèm cửa ra, nhưng nhìn thấy những chiếc xe hỗn loạn đi vào và ra khỏi khu phố. Nhanh chóng chạy về nhà, đôi mắt hơi tối lại, sau đó kéo rèm cửa lại, mở điện thoại. Mọi người đều đang thảo luận trận mưa lớn trăm năm chưa từng thấy này. Nhiều người bắt đầu tức giận, có người tức giận chửi, có người thì cười trên nỗi đau của người khác. Đa trạng thái, trong lòng tôi không có sóng gió. Tôi lướt xuống phía bên dưới, nhìn thấy thời gian mưa lớn là sau 8 giờ sáng. Tôi biết quỹ đạo của thảm họa thiên nhiên không thay đổi, nhưng thời gian đã thay đổi. Tôi nhớ kiếp trước, mưa lớn bắt đầu lúc 5 giờ sáng và không có mưa đá, bắt đầu từ ngày mồng 1 tháng 7. Kết thúc ngày mồng 1 tháng 9, lúc này trật tự thế giới vẫn ổn định, thủy điện hoạt động bình thường, con người ngoài viện phàn nàn, chưa có ý tưởng nào đáng sợ hơn. Buổi tối, nước ở tầng dưới bắt đầu dâng lên, trên mạng xuất hiện rất nhiều lời kêu cứu, nhưng một loạt các bài viết xuất hiện, lời cầu cứu vừa rồi bị nhấn chìm ngay lập tức. Tôi nghe thấy một tiếng hét và cầu xin ở tầng dưới, tôi đoán là có người bị điện giật rồi, nhưng tôi không đi ra ngoài. Sáng ngày thứ 3, trận mưa đá lớn cuối cùng cũng không còn nữa, nhưng điều này có nghĩa là sẽ sớm mất nước và điện. Tôi rất vui vì bể nước đã đầy. Đúng như dự đoán, sau khi mất điện vào buổi chiều, tín hiệu điện thoại di động bắt đầu yếu đi. Chính ngay lúc này, một người quản lý khu phố kéo tôi vào một nhóm. Nhìn thấy nhóm tên là nhóm 3 chủ hộ tiểu khu hạnh phúc. Tôi nhướng mày, không rút nhóm. Trong nhóm có 305 người, mọi người vẫn đang kéo người. Buổi tối tôi vừa nằm trên giường, trong nhóm đột nhiên hiện lên mấy tin nhắn. Có người bị sét đánh ở ban công, chết ngay tại chỗ. Xe cứu thương và xe cảnh sát đã không gọi được nữa. Người chết chỉ có thể để ở nhà. Đêm khuya, tín hiệu điện thoại di động đã có lúc không có. Tôi thấy nhiệt độ giảm xuống 8 độ, thêm một chiếc chăn bông dày, cầm điện thoại xem tin tức hồi lâu, ngủ gật trong mơ hồ. Ngày hôm sau sấm sét ngừng lại, trong tiểu khu đột nhiên có nhiều người hơn. Thuyền phao và áo phao được chuyển từ tòa si, không ít người đi lấy vật tư. Tôi ăn xong bữa sáng đơn giản, bắt đầu tập thể dục trong phòng khách trống trải. Khoảng 8 giờ rưỡi, tín hiệu khôi phục 2 vạch. Tôi mở điện thoại ra, trên mạng có đủ loại tin tức. Tiêu đề nói rằng cuộc giải cứu chắc chắn sẽ đến, nhưng vì mưa lớn là một thảm họa toàn cầu, cứu hộ có thể hơi chậm, cho nên kêu gọi mọi người hợp tác tự cứu. Buổi trưa người về đều đang tức giận, vì giá cả vật tư tăng điên cuồng, hơn nữa chậm tay thì sẽ không còn gì nữa. Nhưng nhiều người cũng mua thuyền phao, áo phao, phao cứu sinh về. Vì mưa lớn, không thể mời công nhân sửa chữa nữa, mọi người mua 11 mang về cũng chỉ có thể tự làm. 12 giờ trưa, tôi nhận được điện thoại từ Lâm Kiều. Vốn tưởng Lâm Kiều đã về Vân Thành rồi, không ngờ cô ấy vẫn còn ở trường đại học Lan Thành. Kiếp trước tôi có chút oán hận với mấy người trong ký túc xá, kiếp này tự nhiên sẽ không giúp đỡ họ nữa. Diệp Phù, nước ở dưới lầu ký túc xá ngập hết tầng 1 rồi, học sinh địa phương đều bị người nhà đón về rồi. Trong ký túc xá của chúng ta chỉ có cậu là người địa phương, tôi và Chu Thái Phương, Dư Nhiễm đều bị mắc kẹt ở đây. Nhà ăn bị ngập, chúng tôi lại không ra được, đã một ngày rồi chưa ăn cơm. Cậu có thể cứu chúng tôi không? Chúng tôi đã thương lượng một chút, mỗi người trả cho cậu 1.000 tệ tiền phí vất vả. Tôi không nói gì cả. Lâm Kiều có chút gấp gáp, cầu xin tôi trong nước mắt. Tôi biết cậu trong nóng ngoài lạnh, cậu cứu chúng tôi đi mà. Ký túc xá thật đáng sợ, điện cũng không có, nhà vệ sinh và ban công đều là nước. Chúng tôi thực sự không có cách nào. Bên cạnh còn có một số âm thanh, tôi biết đó là Chu Thái Phương và Dư Nhiễm. Lâm Kiều, tôi cũng không thể đi cứu cậu được, cậu chi bằng đợi đội cứu hộ đến. Chờ họ đến rồi, các cậu có thể theo đội cứu hộ đến nơi trú ẩn khẩn cấp. Nơi trú ẩn chắc chắn sẽ ồn ào và lộn xộn. Diệp Phù mau nói cho tôi biết nhà bạn ở đâu. Chúng tôi yêu cầu đội cứu hộ đưa chúng tôi đến nhà cậu để trú ẩn. Xin lỗi, nhà tôi rất nhỏ, không thể có chỗ để chứa các cậu. Lâm Kiều nghe thấy tôi lạnh lùng từ chối. Ngạc nhiên, Diệp Phù, người duy nhất tôi biết là cậu là người địa phương ở Lan Thành. Chúng ta là bạn. Đợi khi mưa tạnh, tôi sẽ mời cậu đi ăn. Không thì bảo đội cứu hộ đưa các cậu đến khách sạn. Sống tốt còn bao ăn. Khách sạn đắt như vậy, làm sao chúng tôi có thể sống được? Tôi cười lạnh, trực tiếp cúp điện thoại. Vài giây sau, Lâm Kiều lại gọi lại. Tôi trực tiếp kéo cô ấy vào danh sách đen. Coi tôi là một kẻ ngốc sao? Lúc này, trong phòng 301 ký túc xá nữ của Đại học Lan Thành,
Chu Thái Phương và Dư Nhiễm nhìn nhau, nhìn thấy biểu cảm thất vọng của Lâm Kiều, hai người không tức giận. Tôi đã nói Diệp Phù là đồ vô ơn mà, cũng không phải là không trả tiền, không chỉ không chịu đến ngay cả địa chỉ nhà cũng không nguyện ý cho. Lâm Kiều, không phải lúc nào cậu cũng nói rằng Diệp Phù và cậu có quan hệ tốt sao? Không ngờ cô ta lại ngay cả sống chết của cậu cũng không quan tâm. Lâm Kiều, cậu gọi lại lần nữa cho cô ta xem. Thêm tiền vào một người 1,5, tầng 1 bị ngập rồi, bây giờ mất nước và mất điện, không có gì để ăn, chúng ta bắt buộc phải rời đi. Lâm Kiều nhíu mày nhỏ giọng nói, Diệp Phù đã bơ lắc tôi rồi. Trong nhóm vẫn đang thảo luận sôi nổi, những người hàng xóm có mối quan hệ tốt bắt đầu vào. 4 giờ chiều, cửa nhà tôi cũng bị gõ, nhìn từ mắt mèo ra. Chủ nhà tầng 12, Tiểu Diệp, dì là dì Lâu ở 202. Dì và mẹ cháu có quan hệ rất tốt, khi cháu còn nhỏ dì còn bế cháu. Nhớ không? Đúng rồi. Cháu ở nhà một mình chắc hẳn là rất sợ đúng không? Bố mẹ cháu không còn nữa, chúng ta đều là hàng xóm, cháu vẫn còn trẻ tuổi. Mấy ngày nay dì rất lo lắng cho cháu. Tôi không mở cửa, cũng không nói chuyện. Thấy tôi không có động tính, người phụ nữ dùng tay chạm vào người đàn ông. Người đàn ông ho một tiếng, Tiểu Diệp à, chú muốn nhờ cháu giúp một việc, có được không? Nước đọng ở tầng dưới dâng lên rất nhanh. Dì với chú muốn lên đây ở tạm, đợi khi mưa tạnh, chú và dì sẽ đi. Cháu yên tâm, chú và dì sẽ không để cháu chịu thiệt. Trong thời gian ở nhà bạn, chú và dì sẽ trả tiền. Chú và dì có nước và thức ăn, cháu có thể ăn cùng tụi chú. Còn có Tiểu Nhã và Tiểu Khải, họ còn muốn gọi cháu một tiếng chị gái nữa. Có chúng chơi với cháu sẽ không sợ hãi nữa. Có một tia mỉa mai trong mắt tôi cầm con dao trong tay, giọng điệu lạnh nhạt. Chú Trương, dì Lâu, nước đột ngột dâng lên, nhưng vẫn chưa bị ngập đến tầng 2. Hơn nữa chính phủ đã gửi thông báo rồi. Tầng hầm, nhanh tay chuyển đến nơi trú ẩn tạm thời chính phủ. Còn nữa cháu là người rất can đảm, không cần người ở cùng, làm ơn đi. Hai người ngơ ngác, không ngờ tôi lại trực tiếp từ chối như vậy. Tiểu Diệp, đến nơi trú ẩn khẩn cấp cần có tàu cao tốc, nhà chúng tôi không có. Hơn nữa bên ngoài mưa cũng lớn như vậy, đi ra ngoài rất nguy hiểm. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Tôi không nói nên lời, mưa lớn mới bắt đầu, đã đánh chú ý vào tôi. Thật vô sỉ, tòa 10 chỉ có tôi sống một mình. Xem ra những người này thật sự coi tôi là của hồng mềm. Tiểu Diệp, cháu thật tàn nhẫn như vậy, cho chúng chú ở mấy hôm cũng không đồng ý sao? Mọi người đều là hàng xóm, một tiểu cô nương như cháu đừng tuyệt tình như vậy chứ. Hay đấy, bắt đầu uy hiếp. Dì nói này Tiểu Diệp, cháu cứ để họ lại đi. Cháu ở nhà một mình cũng hay vừa có bạn có bè. Người trẻ sao đừng ích kỷ như vậy chứ, phải học cách tạo phước. Bố mẹ cháu khi còn sống là một bác sĩ tốt bụng, cháu đừng có học những cái hư. Cánh cửa bên cạnh đột nhiên mở ra, Nghiêm Phân vừa ra khỏi cửa liền bắt đầu nói đạo đức để tôi nghe. Dì Nghiêm, con trai và con gái của dì vẫn chưa về phải không? Vậy phòng của nhà dì cũng không ít nhỉ? Nếu dì nhận nuôi gia đình chú Trương, dì hãy làm chuyện tốt, tích phước, có lẽ có thể chúc phúc cho đứa con không thể trở về của dì. Trên đường bình an thuận lợi, bố mẹ cháu mất rồi, người cô đơn không cần tích phúc. Dì không đồng ý nhưng dì có con mà. Nghiêm Phân ánh mắt cực kỳ khó coi, ban công bị ngập trong mưa lớn, bà ta đã múc nước cả ngày lẫn đêm, con trai và con gái không về được. Bà ta lo lắng và sợ hãi, nghe có người tìm tôi giúp đỡ, bà ta cũng không nhịn được mà đổ thêm dầu vào lửa. Không ngờ miệng tôi lại độc như vậy, không thể tin được là đã niêm phong nguồn tin và trả lại cho bà ta. Chú Trương, dì Lâu, hai người nhanh chóng đi tới nhà dì Nghiêm đi, dì ấy tốt bụng như vậy, sẽ không bỏ rơi hai người đâu. Nói xong tôi trực tiếp quay người về phòng. Còn về tiếng chửi thề ngoài cửa, tôi lạnh lùng cười liền coi như nghe không hiểu gì. Vào bếp tôi nấu một bát trà gừng, nhiệt độ giảm quá nhanh, lúc này rất dễ bị cảm lạnh. Một tiếng sau, sấm sét lại bắt đầu, có người bị sét đánh trên đường về. Trong tiểu khu vì hở điện nên 3 người đã thiệt mạng. Trong nhóm toàn là những lời khiếu nại, có người cãi nhau, có người mắng đường. 10 giờ tối, trong tay tôi có một quyển sách châm cứu đang đọc. Có thể là nhiệt độ quá thấp, tôi không nhìn được, chỉ cảm thấy buồn ngủ quá. Đang ngủ, có người đột nhiên bị đập mạnh. Diệp Phù, em có thể cứu nhân nhà chúng tôi được không? Em là sinh viên y khoa, chị cầu xin em hãy mở cửa ra. Tôi nghe giọng nói nhận ra đây là chị Lưu của 901. Từ mắt mèo có thể nhìn thấy, chị Lưu ôm một đứa trẻ khoảng 3 tuổi trên tay. Chị ấy và chồng 40 tuổi mới kết hôn sinh con gái nhân là đôi mắt. Nguồn sống của hai người. Điều nguy hiểm nhất trong ngày tận thế không phải là môi trường khắc nghiệt, đó là cái ác của lòng người. Nếu không phải vì đứa trẻ, tôi sẽ không bao giờ liên quan đến người khác. Diệp Phù, xin em hãy mở cửa đi. Nhân hôn mê không tỉnh, chị Lưu quỳ xuống xin em hãy cứu con bé. Lông mày tôi nhíu lại, cuối cùng quyết định mở cửa. Chị Lưu nhìn thấy tôi, đôi mắt lộ ra bất ngờ và khẩn cấp. Tôi đến trước mặt Nhân, bắt đầu kiểm tra tình trạng của con bé. Nhân hẳn là bị sét đánh dọa sợ hãi có thể gây sốt cao, đổ mồ hôi ra lỗ chân lông mở rộng. Như thế rất dễ dàng gió lạnh vào cơ thể. Chị nên đo nhiệt độ cho con bé trước đi. Nếu dưới 38,5 độ, chăm sóc làm mát là được rồi. Cao hơn 38,5 độ thì phải uống thuốc hoặc đến bệnh viện. Tay chị Lưu cứ run rẩy, nước mắt rơi xuống. Nhà tôi không có nhiệt kế. Tôi im lặng 2 giây, chạm vào trán của Nhân, về nhà chườm đá lên trán con bé, cồn lau người, tắm nước ấm sau khi tốt hơn một chút. Đừng để gió thổi vào người, bình tĩnh cảm xúc của con bé. Tạm thời không cần uống thuốc. Được, cảm ơn. Diệp Phù thật cảm ơn em.
Chị Lưu nói 3 câu cảm ơn, tôi vẫy tay, bảo chị ấy nhanh chóng về nhà chăm sóc con. Đóng cửa lại phòng ngủ, tôi không còn buồn ngủ nữa. Tin tức ngày mùng 1, sạt lở đến khi làng biến mất. Tiểu bang S xuất hiện virus không xác định, động vật hoang dã tràn vào thành phố. Chờ tôi vừa ăn sáng xong, cửa lại bị đập. Tiểu Diệp, bà tôi bị sốt rồi. Cô có thể giúp xem không? Là Thu Lan ở tầng dưới 902. Tôi và cô ấy có chút liên hệ. Trước đây gặp nhau ở buổi chia tay của cô Triệu. Kiếp trước Thu Lan từng tặng tôi nửa cái bánh bao. Nửa chiếc bánh bao này đã cứu mạng tôi. Lòng tốt này tôi nhớ trong lòng. Tôi muốn trả lại ân tình này. Tôi mở cửa và theo Thu Lan xuống lầu. Đến 902. Vừa vào cửa là nghe thấy một tiếng ho dồn nén. Ba của Thu Lan đang nằm trong phòng ngủ. Trên người có 3 chiếc chăn bông. Mặt bà ấy hơi vàng. Tôi đo nhiệt độ của bà ấy. Thấy 40 độ. Tôi hơi nhíu mày. Ra khỏi phòng ngủ. Tôi gọi Thu Lan sang một bên. Thu Lan, bà của cô sốt 40 độ rồi. Bây giờ bà ấy không chỉ bị sốt cao, có thể là nhiễm trùng phổi, nhiễm trùng hệ thống trung ương. Thu Lan sắc mặt trắng bệch, nước mắt lập tức trào ra. Tiểu Diệp, cô có cách nào không? Tiểu Diệp, mẹ của dì bị rất nghiêm trọng sao? Mẹ Thu Lan vốn dĩ tay đang cầm một chậu nước, cũng dừng lại động tác, lo lắng nhìn lại. Bà ấy đang gặp nguy hiểm. Tôi không muốn gặp rắc rối, nhưng ân tình của Thu Lan tôi không thể không báo. Nhà tôi còn có 2 loại thuốc chống sốt và thuốc kháng sinh. Tôi sẽ về nhà lấy thuốc cho cô. Buổi chiều Thu Lan gửi tin nhắn cho tôi. Bà cô ấy đã hạ sốt rồi, bên cạnh cũng tốt hơn rồi. Một tin tốt khác là có cứu hộ. Tiểu đội đi tàu cao tốc, cầm loa lớn đi vào đường phố lớn, bắt đầu la hét. Ngoài việc trấn an cư dân và bảo những người ở tầng thấp chuyển đến nơi trú ẩn khẩn cấp càng sớm càng tốt, đặc biệt là người khuyết tật và người già. Sau khi đăng ký, sẽ có nhân viên cứu hộ, lái thuyền tấn công và thuyền phao đến đón. Tất nhiên, cũng có những người già cố chấp không muốn rút lui, nhưng tình hình khẩn cấp, phải tuân theo mệnh lệnh, không ai có thời gian để làm quen với thói quen ngày xưa của mình. Tầng 202, lần này đưa 2 đứa trẻ lên đập cửa, giả vờ đáng thương trước, sau vụ bắt cóc đạo đức thất bại, trực tiếp khóc lóc ở hành lang. Tôi không để ý đến họ. 2 tiếng sau, gia đình nhà 4 người của Lâu Huệ được nhân viên cứu hộ cưỡng ép mang đi. Mực nước đã lên tầng 2, có đủ loại rác trôi nổi trong nước đục ngầu. Người trong tòa nhà dân cư trực tiếp ném rác thải sinh hoạt và phân xuống nước. Chỉ cần mở cửa và đi xuống hành lang, bạn có thể ngửi thấy mùi tanh. Buổi tối Thu Lan gửi cho tôi một tin nhắn, hỏi tôi ngày mai có muốn cùng đi lấy hàng không. Tôi suy nghĩ một chút, nếu tôi không ra ngoài ăn uống trong một thời gian dài thì sao? Để mọi người biết tôi không thiếu thức ăn, cũng sẽ gây ra rắc rối không cần thiết. Cho dù ngày mai tôi không đi ra ngoài, sau này cũng phải ra ngoài. Tốt hơn là tận dụng thời gian này quang minh chính đại đi. Lấy một chiếc tàu tấn công về. Tôi vừa trả lời cô ấy muốn đi ra ngoài, Thu Lan lập tức nói, cô ấy và người hàng xóm ở tầng 8 có một chiếc tàu cao tốc, mua quyền sử dụng 3 tiếng 3.000 tệ. Tôi liếc nhìn tiền gửi trong điện thoại, chuyển cho cô ấy 1.500 tệ. Thu Lan cũng không trả, nhưng rất nhanh đã nhận chuyển tiền rồi. Uống một bát súp gừng nóng hổi, tôi chui vào cái chăn đã được che kín. Tối nay tôi không mất ngủ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau, dậy rửa mặt rồi đi ra ngoài. Thu Lan cũng đã đóng gói xong rồi, chúng tôi lên tầng 8 lấy thuyền cao tốc. Nhìn thấy nước đọng ở cầu thang tầng 2, có chút buồn nôn, mùi hôi quá. Hơn nữa gió phía trước lạnh cắt xương. Tôi sẽ đưa tàu lên mặt nước, để Thu Lan ngồi lên trước. Chúng tôi vừa khởi động tàu cao tốc đi được mấy mét, trên lầu 2 xuất hiện mấy người, cứ gọi tên Thu Lan và tôi, có nên cho họ đi cùng không? Những người đó không nên cho đi cùng. Chúng tôi chỉ mua 3 tiếng, không chỉ đảm bảo tàu tấn công còn nguyên vẹn, phải về đúng giờ. Thu Lai cũng rất rối, nhưng những người đó đều là hàng xóm trong tòa nhà, thật sự rất khó để từ chối họ. Tính thêm cả họ nữa vừa hay đủ 8 người có thể ngồi được. Vậy tiện thể cho họ đi luôn nữa đi, chờ họ tự mua tàu cao tốc, rồi để họ tự mình quay về. Có lẽ là nguyên nhân sống lại một lần. Tôi không còn đồng cảm nữa. Đối với Thu Lan mà nói, bây giờ chỉ là mưa to thôi. Cô ấy không biết ngày tận thế đã đến rồi. Tôi không thể dùng cách nói về Thượng Đế để nói cho cô ấy biết được. Quay lại cầu thang, 6 người lên rồi ngồi xuống. Tàu tấn công lập tức đông đúc. Họ nói chuyện không ngớt, phàn nàn về thời tiết trước tiệt này. Tôi ngồi ở phía trước, lập tức khởi động động cơ. Tiểu Diệp, cậu nói khi nào mưa to này mới dừng lại? Tôi nhìn cô ấy một cái. Thu Lan nhún vai cười. Luôn cảm thấy trái tim rất hoảng loạn. May mà bà tôi không sao. Diệp Phù, cảm ơn cậu nhiều. Không có gì. Trong lúc nói chuyện, tàu tấn công đã rời khỏi khu vực, đến siêu thị Đại Thuận. Nhìn thấy tàu cao tốc và đám đông, mọi người đều tuyệt vọng. Trung tâm mua sắm có tầng 4. Hàng tiếp tế ở 2 tầng dưới đã được chuyển lên từ lâu rồi. Nguồn hàng vẫn còn đủ. Giọng nói phàn nàn tại ở khắp mọi nơi trong siêu thị. Có người bị đông lạnh đến run rẩy, có người khóc lớn tiếng. Tôi cảm thấy 5 tạng 6 tạng đều bị ép sắp bốc mùi. Có người không lấy được đồ trên kệ, muốn cướp từ tay tôi. Tôi rút đạo cụ giấu ở cổ tay áo ra, đâm dao vào tay người đó. Người kia che vết thương chửi thề. Xung quanh có quá nhiều người. Tôi ra tay rất nhanh. Hắn cũng không biết là ai cào hắn. Mà lúc này tôi đã từ bên cạnh chen qua rồi, nhân tiện cướp một lon nước sốt đậu. Thu Lan ở phía sau tôi, vừa rồi có người dẫm lên chân cô ấy mấy phát, đau đến nỗi cô ấy cắn chặt răng. Nhìn vào túi mua sắm của cô ấy, tôi đưa cô ấy lại đẩy qua bên cạnh, lấy 3 chai nước từ tay một ông chú cho cô ấy. Thu Lan, thức ăn chính là mạng, bây giờ không phải là lúc để khoa trương. Thu Lan hơi đỏ mặt, dáng dấp của cô ấy không cao,
Nếu không phải tôi lái xe về phía trước, ngay cả cửa hàng cũng không vào được. Nghĩ đến nhà, ông bà ở nhà bị mất trí nhớ. Ánh mắt Thu Lan đột nhiên cứng lại. Nửa tiếng sau, hai người đến quầy thu ngân. Bình thường một cái gì đó có hơn 200 tệ, lúc thanh toán lại tốn hơn 1.000 tệ. Đặc biệt là gạo, 5 kg. Gạo thông thường 70 tệ đã tăng giá lên 600 tệ. Lại đến hiệu thuốc bên cạnh. Nhà thuốc không tăng giá nhiều, chỉ là có quá nhiều người mua thuốc. Và thuốc bị hạn chế, một loại thuốc chỉ có thể mua một hộp. May mắn của chúng tôi khá tốt. Cũng mua được tàu cao tốc nhưng chỉ còn lại mẫu nhỏ nhất, chỉ có thể ngồi 3 người. Hơn nữa giá còn cao tới mức khó ngờ. Vừa chuẩn bị trở về, nhưng 6 người cũng ra mặt xám xịt. Trong tay mỗi người đều có rất ít đồ tiếp tế đáng thương. Nhìn thấy sự tuyệt vọng trên mặt của tôi và Thu Lan mới tan biến. Trước khi đi tôi ngoảnh đầu lại nhìn họ. Tàu cao tốc này ở tầng 8. 3 giờ 3.000 tệ. 8 người chúng ta chia đều chi phí. Một người là 375 tệ. Tôi nói xong, mọi người kể cả Thu Lan đều nhìn tôi. Mọi người trả tiền đi. Tầng 5, một người chủ dẫn đầu phá vỡ sự lúng túng. Biểu thị ý về nhà thì sẽ trả tiền. Lúc này tôi mới khởi động động cơ. 6 người đó, bạn nhìn tôi nhìn bạn, giao tiếp ánh mắt với nhau. Có người đảo mắt nhìn lưng tôi, có người nói vài câu, tôi cũng không để ý. Dù sao, hôm nay mọi người chủ yếu là mua tàu cao tốc, sau này muốn ra ngoài thì có thể hành động một mình. Tốc độ trở về rất nhanh, khi sắp đến tiểu khu, đột nhiên có tiếng sét vang lên, làm cho mấy người ở đằng sau sợ tới hét lên. Một xác con mèo lớn trôi nổi trong nước nổi tới, một mùi hôi thối bốc lên não, giữ hơi thở và lao vào tiểu khu nhanh nhất có thể, trả lại tàu cho chủ của nó. Nhưng 6 người đã chia đều chi phí. Một tay tôi cầm đồ, một tay cầm thuyền tấn công nhanh chóng lên lầu. 901 Chính Dương lấy lại từ mắt mèo, ánh mắt kích động nhìn về phía chị Lưu. Diệp Phù và Thu Lan đều mua được đồ ăn và tàu cao tốc về rồi. Em đi mượn một chút, chúng ta cũng ra ngoài mua chút đồ. Mưa lớn đã 10 ngày mồng 10 đêm. Sau khi nhiệt độ giảm xuống dưới âm độ, bên ngoài xuất hiện một bàn tay to bé. Tôi chưa từng thấy thứ này trong kiếp trước. Hành lang ngoài cửa, cửa lớn, trên đó đều dày đặc. Tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Bắt được một con, về nhà nghiên cứu cả nửa ngày. Trong đầu cũng không tìm được tên của con vật này. Trên người nó còn có một mùi khó tả. Không hôi, nhưng chắc chắn là không thơm. Ngửi lâu rồi sẽ chóng mặt. Buồn nôn, phản vệ. Mấy giây tôi vừa mở cửa sổ, hàng trăm con bướm bay vào. Tôi phản ứng nhanh, phun nửa chai thuốc trừ sâu để tiêu diệt chúng. Nhưng tôi cũng có phát hiện quan trọng. Những con bướm sau khi chết sẽ nhanh chóng thối rữa, biến thành một vũng nước thải. Mùi hăng bốc thẳng vào nắp trời. Nếu bị bướm sống cắn phải, vết thương sẽ đỏ và sưng ngay lập tức. Rồi mất ý thức, tôi buồn bã nhìn lòng bàn tay trái của mình. Nhanh chóng bôi thuốc mỡ khử độc lên. Nửa tiếng sau, phục hồi một số cảm giác trong lòng bàn tay, tôi lấy dụng cụ phẫu thuật ra, khử trùng bằng nước muối sinh lý trước. Toàn bộ quá trình, mồ hôi lạnh lăn xuống từ trán. Và lúc này, tôi nghe thấy tiếng cảnh sát gọi bên ngoài. Bướm đen xuất hiện hôm nay có thể chứa độc tố. Đừng dùng tay vỗ sau đó. Nước thải cũng có độc, cẩn thận khi dọn dẹp. Sau khi bị cắn hãy hút máu độc ra để điều trị. Thường những con bướm này sợ lửa, có thể dùng lửa xua đuổi. Sau khi giọng nói của anh ấy biến mất, tôi còn nghe thấy tiếng khóc và tiếng hét từ dưới lầu. Tôi lau sạch nước ướt bướm độc trên mặt đất. Ngồi ở nhà phun nước khử trùng và chất làm mát không khí. Làm xong việc này, cơ thể đã sụp đổ. Có những cơn đau tập trung trong lòng bàn tay. Cùng với chóng mặt và bất lực, tôi lấy từ không gian ra một hộp viên năng thanh độc để ăn. Trên người một chút lạnh một chút nóng. Tôi nằm trên giường, trong mơ hồ, nghe tiếng gọi mở cửa. Nhưng tôi không thể nhấc người lên được. Họng tôi đau và khô, như sắp phát ra tia lửa. Vết thương không bao giờ khó chịu. Tôi hận không chặt cả bàn tay mình ra. Thức dậy lần nữa đã là 5 giờ chiều ngày hôm sau rồi. Lòng bàn tay bị thương đỡ rất nhiều. Vết sưng đã biến mất rồi. Bụng đói tới mức không chịu được. Trực tiếp lấy ra một phần thức ăn mà trước đây đã làm xong và cho vào không gian. Ăn xong mới cảm thấy thật sự sống lại. Kéo rèm cửa ra, khi nhìn thấy bướm độc và thức ăn trên cửa sổ kính, tôi thở dài một hơi. Bướm được kích thước rất lớn, sức công kích tuy bình thường, nhưng độc tính quá mạnh. Tôi thậm chí không dám nghĩ về nó. Người ở dưới lầu thế nào? Từ lúc thức dậy đến giờ, tôi cảm thấy toàn bộ tòa nhà đang ở trong tình trạng kỳ lạ. Trong yên lặng, cửa bị gõ mạnh. Tôi đi vào phòng khách, lấy thuốc trừ sâu trong tay. Nhìn thấy Thu Lan đứng bên ngoài, tôi mới mở cửa. Tiểu Diệp quá tốt rồi. Cô còn sống. Hôm qua đến hôm nay tôi đã đến gõ cửa nhà cô mấy lần rồi. Không nghe thấy tiếng cô. Tôi lo lắng chớt đi được. Thu Lan vẫy đuốc để phân tán những con bướm độc xung quanh. Tôi bị một con bướm độc cắn rồi, luôn hôn mê. Thu Lan, nhà cô không sao chứ? Tôi nhìn những con bướm độc trên mặt đất, lông trên cánh tay sắp dựng lên rồi. Đời trước, tôi chưa từng thấy thứ gì ghê tởm như vậy. Thu Lan thở dài. Mấy con bướm vừa xuất hiện trên ban công. Bố mẹ tôi nhốt ông bà tôi vào phòng ngủ. Chúng tôi đang đập những con bướm độc kia. Nghe thấy sĩ quan Tống hét lên trên lầu. Chúng tôi nhanh chóng lấy đuốc đuổi đi. Vừa hay trong nhà có cồn. Thành công tiêu diệt những con bướm độc đó. Vậy thì tốt. Diệp Phù, tầng 4, tầng 5, tầng 6 đều có người chết.
đều bị bướm độc cắn chết hết rồi. Di chương của 402, ông nội đoàn của 503, còn có một gia đình 5 người của 601. Tối qua toàn bộ bị bướm độc cắn chết. Đây là lần đầu tiên Thu Lan nhìn thấy người chết ở cự ly gần. Mỗi khi ấy nhắm mắt, những người đó trông như thế nào sau khi chết, tất cả sẽ hiện lên trong đầu cô ấy. Cô ấy nhìn tôi, phát hiện đối phương không ngạc nhiên buồn bã, thậm chí có thể nói mặt không biểu cảm. Thu Lan có chút ngưỡng mộ tôi, chất lượng tâm lý của người học y đều tốt như vậy sao? Đúng rồi, sau khi bị bướm độc cắn chết, thi thể sẽ xuất hiện những vệt đen và đỏ, giống như những đường vân trên cánh của một con bướm độc. Thân thể phình ra đến một mức độ nhất định, nó sẽ nứt theo đường vân. Sĩ quan Tống nói, thi thể có thể nổ tung như một con bướm độc, biến thành nước ướt. Anh ấy đề nghị đặt thi thể vào 601. Rốt cuộc, tất cả những người ở 601 đã chết. Tôi nhướng mày, sĩ quan Tống rất giỏi. Chuyện này xử lý rất hoàn hảo. Đồ của 601 đều bị mọi người chuyển đi hết rồi. 2 ngày nay đồng đội cứu hộ không đến. Nhưng trời đã tạnh sau 12 giờ trưa nay, tôi chợt nhận ra. Thảo nào sau khi thức dậy luôn cảm thấy cực kỳ yên tĩnh. Thu Lan nhìn thấy trên vai tôi cũng không tệ. Trái tim cầm cũng đặt xuống đi. Nếu không phải nhà tôi trước đây sửa sang thư viện, để lại một ít 11 măng và cát, tôi chặn nhà vệ sinh kịp thời, chắc nhà tôi cũng bị ngập. Hai người nói chuyện một lúc. Thu Lan sắp về nhà rồi, tôi đưa cho cô ấy chai thuốc trừ sâu trong tay. Về phòng, tôi kéo rèm cửa ra, quan sát những con bướm độc qua kính. Nghĩ tới cái gì, tôi đi đến cửa, nhanh chóng mở cửa, nhặt một con về nhà, cho bướm độc vào lọ thủy tinh. Tôi muốn làm một thí nghiệm, những con bướm độc này có thể sống được bao lâu? Lúc 6:30 có người vừa gõ cửa vừa gọi tôi không mở cửa, trước tiên hỏi ý định của đối phương. Tiểu Diệp, tôi là Nhân Nguyệt ở 403, nước đọng bên ngoài sắp ngập đến nhà chúng tôi rồi, có thể đến nhà cô ở nhờ vài hôm không? Tôi có thể trả cho cô 1 vạn tệ tiền phí nhà ở. Nếu tôi nhớ không lầm, Nhân Nguyệt năm nay là sinh viên năm 3 đại học, cô ấy còn có một em trai học đại học năm nhất, nhà cô ấy ở tòa đây có tiếng là trọng nam khinh nữ. Tôi trước đây đã nói rồi, tôi không nhận ai cả. Diệp Phù, nhà cô chỉ có một mình cô, xin cô đó. Chúng tôi thực sự không thể giữ được nữa, bên ngoài toàn là bướm độc, cô mở cửa ra được không? Diệp Phù, mau chóng mở cửa ra, để cho tôi vào, nếu không tôi sẽ chém cửa nhà cô ra. Tôi nhận ra đây là giọng nói của em trai Nhân Nguyệt Nhân Vũ, sau đó một tiếng chém vang lên, nhưng 3 cánh cửa đều không phải làm bằng gỗ. Tôi không lo lắng lắm, có một tia sức mạnh trong mắt tôi, lấy ra một con dao từ không gian, không ngờ lại có ích sớm như vậy. Vậy thì tôi chỉ có thể chặt tay bẩn của hắn trước. Khoảnh khắc tôi mở cửa, tay giơ lên, dao rơi xuống. Nhân Vũ cầm dao trên tay trái rơi xuống đất. Một tiếng kêu thảm thiết vang lên. Nhiều người chỉ vào đúc mở cửa ra xem náo nhiệt. Khi nhìn thấy con dao trong tay tôi, những người xem náo nhiệt đều sợ hãi, suýt ngã xuống đất. Sau đó mọi người lại nhanh chóng trốn về nhà. Sĩ quan Tống cũng đến, còn có người nghe tiếng đuổi kịp. Đau quá tay của tôi. Tay tôi bị gãy rồi. Diệp Phù, con tiện nhân nhà cô, tôi muốn giết cô. Tôi muốn cô phải trả giá. Tôi chĩa mũi của thanh kiếm vào mặt Nhân Vũ. Hắn lập tức run rẩy nhìn tôi. Tay trái cũng cắt đi. Không, Diệp Phù, làm ơn đừng làm hại em trai tôi xin cô đấy. Chúng tôi chỉ muốn ở nhờ mà thôi. Sao cô lại chặt tay em trai tôi? Cô đây là đang phạm tội. Diệp Phù, cô sẽ bị ngồi tù đí. Nói xong cô ta liền nhìn về hướng của sĩ quan Tống. Tống đại ca, anh là cảnh sát, anh hãy nhanh chóng cứu em trai tôi với. Anh mau bắt Diệp Phù lại, cô ta điên rồi. Sĩ quan Tống không nói một lời nào. Đối mặt với khuôn mặt vô cảm của tôi, anh ta nhớ lại những lời vợ anh ta nói. Tiểu Diệp rất giỏi, nhưng tính khí không tốt, không làm phiền cô ấy vẫn rất dễ hòa hợp. Đắc tội với cô ấy khả năng rất phiền. Tôi không còn là cảnh sát nữa. Một câu nói cho thấy sĩ quan Tống không muốn can thiệp vào công việc của mình. Nhân Nguyệt tức giận nhìn về phía sĩ quan Tống. Cô ta muốn nhặt bàn tay của Nhân Vũ rơi xuống đất, nhưng lúc này mới phát hiện cái kia tay gãy đã bị con bướm độc trên mặt đất ăn sạch không còn gì nữa rồi. Nhân Nguyệt cảm thấy buồn nôn, không thể không hét lên. Mà bố mẹ nhìn thấy Nhân Vũ bị như vậy, tức giận muốn tìm tôi liều mạng, nhưng nhìn tôi giơ con dao lên, đều bị sợ hãi không dám tiến lên nửa bước. Tôi nghe họ khóc và nguyền rủa, không quan tâm. Nhân Vũ đau tới mức mặt trắng không giọt máu. Thấy tôi tới, sợ con dao trong tay tôi trốn ngay sau lưng người Nhân Nguyệt. Tôi không nhận ai cả. Không hiểu tiếng người. Lần sau cắt đi chính là tai cậu. Nói xong tôi nhìn mấy người, quay lại nhà và đóng cửa lại. Tôi nghe tiếng chửi ngoài cửa. Sau khi nghỉ ngơi một lát, lấy tàu cao tốc ra. Bây giờ mưa đã tạnh, tôi chuẩn bị ra ngoài một chuyến. Tôi muốn đi lấy một ít đồ dùng. Vài ngày nữa, tôi em rằng nguồn cung cấp sẽ bị lục soát sạch sẽ. Tôi ra khỏi cửa với chiếc thuyền trên tay, khóa cửa lại và phun thuốc độc tự chế lên cửa. Đến cầu thang tầng 4, đưa tàu lên mặt nước. Tôi sẽ bật động cơ khi lên. Rời khỏi tiểu khu hạnh phúc trong bóng tối, bên tai đều là tiếng vỗ cánh. Trong nước cũng có đủ thứ, ngoại trừ rác bỏ lại trên lầu. Ngoài ra còn có xác mèo, chó, chuột và người. Tôi lái một chiếc tàu cao tốc không mục đích. Tôi thực sự muốn ra ngoài và nhận một số nguồn cung cấp. Thứ hai cũng muốn ra xem
Bây giờ tình huống bên ngoài là gì? Đi chơi nửa tiếng cũng không tìm thấy người thứ hai. Tôi đến trước một tòa nhà. Đây là một tòa nhà mang tính bước ngoặt ở Lan Thành, mà bây giờ mưa lớn ngập thành phố. Ngoài chiều cao hùng vĩ của tòa nhà này đã vô giá trị, nhưng tôi không có hứng thú với tòa nhà này. Tôi muốn đến tòa nhà công ty dược phẩm bên cạnh, tìm một cái cửa sổ có thể chui vào. Sau khi nhảy vào, tôi mới thấy rõ đây là nhà vệ sinh nam. Công ty dược phẩm này khá nổi tiếng ở Lan Thành. Tôi từng mua quỹ của công ty này. Ra khỏi nhà vệ sinh nam, tôi bỏ thanh kiếm ra và cầm nó trong tay. Tòa nhà đầy những con bướm độc. Phòng trà văn phòng, bao gồm cả chiếc máy tính đắt tiền đó. Đôi mắt tròn của chúng nhìn chằm chằm vào tôi. Có thể là mùi thuốc trừ sâu trên người tôi. Bướm độc không dám đến quá gần, bay tới bay lui ở bên cạnh tai tôi. Bàn ghế sạch sẽ, thiết bị uống nước, máy pha cà phê sofa, bao gồm cả khăn giấy văn phòng, nước rửa tay tôi đều không bỏ qua. Chờ mực nước tăng trở lại, những thứ này trực tiếp bị loại bỏ trong nước nhà. Tầng dưới đều là bộ phận kinh doanh, mà phòng thí nghiệm và bộ phận sản xuất đều ở tầng cao. Nhưng tôi dự định từ từ thu từng tầng một. Tôi có nhiều thời gian, cho nên không vội. Nhìn vào kệ sách trong văn phòng, sách đầy đủ, mắt tôi sáng lên. Sách điều chế thuốc nội bộ của công ty, đây đều là bảo bối, làm sạch những con bướm độc trên đó. Đến cả giá sách cũng bị thôi thú hết vào trong không gian. Trên mặt đất đầy những con bướm độc. Tôi dẫm lên nó, bướm độc nổ tức thì. Đến một văn phòng trên tầng 8, nhìn thấy bắp cải ngọc và vàng bên trong không? Trái tim tôi đang nói, chủ nhân của văn phòng, bàn tay thẩm mỹ của người mới nổi, nhưng nhanh chóng cất đồ vào không gian. Bên trong ngăn, dưới tủ quần áo nam có một cái két sắt. Tôi lấy két ra, nhìn thấy cần vân tay để mở khóa, khoảnh khắc không còn hứng thú nữa, nhưng vẫn là chiếu lệ cất đi. Có lẽ bên trong là một hộp đồ trang sức bằng vàng bạc. Chủ nhân của văn phòng tầng 13 là một người rất thú vị, có lẽ là số 13 cấm kỵ. Trong văn phòng của anh ta có treo không? Ít trừ tà phúc giấy và 5 đế tiền. Trên bàn còn mấy cái nữa, cây cảnh, nhưng tôi không thu được gì trong văn phòng này. Đến phòng kế tiếp, phong cách trang trí độc đáo của anh ấy và một số đồ trang trí. Tôi đoán chủ nhân của văn phòng này chắc là khoảng 20 tuổi, người phụ nữ đang yêu. Đúng như vậy, tôi thấy 3 hộp có kiểu dáng khác nhau, bộ đầy đủ mẫu. Ngoài ra còn có tất cả các loại đồ chơi và đồ lót tình dục. Tôi ho 2 tiếng, lấy sạc dự phòng đặt trên tủ đầu giường đi. Bên ngoài một bộ ấm cốc pha trà, tôi nhìn một lúc cũng không thấy giá trị của nó. Nhưng trong tủ bên cạnh, có một tủ đầy các loại trà. Tôi đang ở trên người lạ mà tôi chưa từng gặp. Tìm thấy một sở thích chung, uống trà. Thời gian từng chút trôi qua, tôi thu thập đồ tiếp tế trong này. Và tôi không biết, trong một văn phòng trên tầng cao nhất, có rất nhiều người đang tuyệt vọng trốn ở bên trong. Tôi cẩn thận đi về phía bếp sau. Tôi muốn xem phòng đựng đồ ở bếp sau, có vật tư nào để nhận không? Trên mặt đất bị dẫm phải nước ướt của bướm độc, gậy dính vào đế giày, như kẹo đường vậy. Đi bộ trở nên vô cùng khó khăn. Vào bếp sau, mùi thối dựa đến. Tôi thấy bên trong lồng hấp còn có bánh bào mốc. Trong cháo bên cạnh đã đầy xác bướm độc rồi. Các bát bên trong tủ khử trùng đều sạch sẽ. Tôi đã kiểm tra qua một chút, lấy hết bát bên trong đi. Đến phòng chứa đồ, phát hiện nơi này bị khóa, nhưng cửa phòng chứa đồ là cửa gỗ. Tôi lấy ra một cái rìu từ không gian, dùng hết sức đánh xuống, mở một cái lỗ ra. Tôi đưa tay vào, mở cửa từ bên trong. Rất tốt, phòng chứa đồ không bị bướm độc xâm nhập. Hơn nữa bên trong có rất nhiều vật tư, như một siêu thị nhỏ. Tôi còn tìm thấy một cái nồi áp suất chưa dùng qua, sau đó thắt chặt tất cả vật tư trong kho. Tôi rời khỏi nhà hàng, đến tầng 17, ta nhìn xem dược liệu kho 3 chữ, ánh sáng xanh trong mắt tôi nóng lòng muốn chạy vào, đi thẳng đến khu dược liệu. Sau khi thấy các loại thảo mộc đều được niêm phong và bảo quản, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi muốn lấy hết, nhưng tôi chợt nghĩ đến một vấn đề. Sau khi thiên tai không thể kiểm soát được, chính phủ sẽ cử người đi tìm vật tư và thuốc men, sau đó gửi đến các căn cứ khác nhau để cứu những người sống sót. Nếu chính thức đến lấy những dược liệu này, phải làm gì khi phát hiện nhà kho trống rỗng? Nhưng nếu người tìm kiếm vật tư không phải là chính phủ, nhưng là sau thiên tai xuất hiện một số băng nhóm tội phạm, nó rơi vào tay những người này, không phải là tiếp tay cho giặc sao? Tôi đã đấu tranh trong một thời gian dài, cuối cùng quyết định để lại một phần, nhưng hãy giấu nó đi, không thể bị phá hủy bởi bướm độc. Chờ tìm kiếm toàn bộ nhà kho, tôi đã quá mệt mỏi rồi. Thời gian trôi qua từng chút một, tôi vào lúc 7 giờ, bây giờ là 12 giờ đêm rồi. Tôi không chậm trễ, nghỉ ngơi 2 phút, tiếp tục lên tầng 18. Tầng 18 là công ty dược phẩm, nhà kho sản phẩm thuốc đã phát triển, cũng giống như dưới lầu, bởi vì lưu trữ đúng cách, tổn thất không nghiêm trọng, sản phẩm hoàn thành chìa khóa nhà máy bên kia gửi đến đây. Số lượng không nhiều, nhưng cũng có hàng chục hộp. Vài tiếng sau, tôi lên tầng 23, tôi đi đến cửa sổ nhìn một chút, một tia sét đánh qua, sau đó mưa to và sấm sét cùng nhau giáng xuống, âm thanh lộp bộp vang lên. Tôi biết đây là kính bị sét đánh vỡ. Tôi lục soát xong bộ phận rồi vào văn phòng. Tôi vào phòng nhỏ, định nghỉ ngơi một lát, đơn giản chỉ rửa cái tay, bật điện cho lò nướng điện bằng pin. Phòng nhỏ lập tức ầm lên. Tôi lấy một cái đệm và đặt nó xuống đất, cứ ngồi trên sàn như vậy. Tôi nhìn cửa hàng trong lò nướng, thực ra là đang suy nghĩ liệu có ai sống sót trong tòa nhà này không. Sau khi cơ thể và bàn tay ấm lên, tôi lấy ra một bữa cơm, uống một phần canh thịt cứu, ăn uống đủ, trong dạ dày đều nóng, trên người cũng có sức lực, nhưng tôi không tiếp tục ra ngoài thu vật tư mà là nhắm mắt lại, định ngủ một lát.
58 tầng, tôi chỉ là nhanh hơn nữa cũng phải 2-3 ngày mới có thể nhận xong, cho nên không vội, bổ sung giấc ngủ trước đi. Ngủ 3 tiếng, tôi tỉnh rồi, mặc dù đã là 8 giờ sáng rồi, nhưng bầu trời bên ngoài xám xịt, không khác gì đêm. Thu lò nướng điện lại, tôi bắt đầu một ngày mới công việc thu vật tư. Tầng 25 là phòng tập thể dục, những thiết bị tập thể dục cao cấp này, bây giờ nó đã bị phá hủy và chiếm đóng bởi bướm độc. Tầng 26 còn có thư viện và quán cà phê. Tôi thấy sách bị phá hủy, không thể không thở dài. Trên tầng 27, tôi tìm thấy một phòng khác không bị bướm độc, xâm nhập phòng lưu trữ, nhưng tất cả những gì được lưu trữ bên trong đều là văn phòng phẩm, mực giấy. Tôi thấy một thùng giấy trắng, tâm trạng không tệ, tất cả đều thu hết vào trong không gian. Ra khỏi phòng chứa đồ, nhìn thấy con bướm độc trên tường, ghét bỏ hình như đều giảm đi một chút. 7 giờ tối, tôi đã mệt đến mức chân mềm rồi. Tìm một văn phòng sạch sẽ, lấy lò nướng ra ngay lập tức, lấy ra một miếng dán giữ nhiệt dán lên trên người đã bị đóng băng đến mức cứng lại. Tay cũng đỏ bừng vì lạnh, ngón chân thậm chí còn bắt đầu ngứa. Hơi ẩm khiến người ta dễ buồn ngủ. Khi lửa cháy, tôi ngủ thiếp đi. Nửa tiếng sau tôi tỉnh dậy, muốn đi vệ sinh, chỉ là nghĩ đến con bướm độc trong nhà vệ sinh, tôi cáu kỉnh cào tóc. Nửa tiếng sau, tôi không thể làm gì được, chỉ có thể quay lại phòng làm việc, đi ngủ. Ăn xong vừa chuẩn bị đi ngủ, nhưng lúc này, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân có người. Tôi tắt bếp, điều chỉnh hơi thở, cẩn thận nghe tiếng động bên ngoài. Tiếng bước chân đến từ xa và không chỉ có một người. Cho họ đến gần hơn, tôi mơ hồ nghe rõ cuộc trò chuyện của họ, vừa lạnh vừa đói, thật là điên rồ. Ngày mồng 1 tháng 4, giá như tôi không ở lại. Nếu tôi tin vào cảnh báo trên mạng, hôm đó không đến làm thì tốt biết bao. Ánh mắt tôi chìm xuống cất hết mọi thứ vào không gian, lấy ra một con dao găm và cầm nó trong tay. Đội cứu hộ không đến nữa, chúng ta thật sự bị nhốt chốt ở đây sao? Tề Viễn, chúng ta còn sống ra ngoài sao? Tôi không biết, mau chóng tìm gì để ăn. Tiểu Hải và Phương Tư Hàng đều đã đi tìm hết những thức ăn ở mấy tầng rồi. Tầng này không tìm thấy nữa, chúng ta chỉ có thể tiếp tục đi xuống. Nhưng anh đã quên rồi sao? Trung Mẫn, họ chính là bị bướm độc cắn chớt ở nhà ăn. Tôi không dám xuống. Vậy thì cô chờ chớt đói đi, có vẻ như có những người sống sót trong tòa nhà này. Vậy thì tôi không cần phải tìm kiếm bên trên nữa. Họ đến văn phòng bên cạnh, tôi nghe thấy tiếng lật hộp lật tủ. Vài phút sau, người đàn ông tên Tề Viễn kia chửi một câu chửi thề. Xem ra là không tìm được thức ăn. Tề Viễn cứu tôi, những con bướm độc này cứ vây quanh tôi. Ngọn đuốc của tôi sắp tắt rồi. Vừa ngu vừa ngốc, đừng gọi nữa, tôi sợ. Tề Viễn anh đừng bỏ rơi tôi. Tôi bảo cô im đi. Tôi nghe tiếng bước chân, tiếp cận văn phòng của tôi. Từ từ giơ dao trong tay lên. Ngay khi tôi nghĩ anh ta sẽ đẩy cửa vào, hoặc khi rời đi trực tiếp, cửa bị gõ. Bên trong có ai không? Tề Viễn, anh đang làm gì vậy? Anh đang nói chuyện với ai vậy? Cô gái sợ hãi nhìn xung quanh. Chúng ta quay lại đi, những con bướm độc này thật kinh khủng. Người bên trong có thể mở cửa không? Chúng tôi không có ý xấu, chỉ có 2 người, tất cả đều là nhân viên của công ty này. Tôi là Kỳ Duyên của phòng nghiên cứu. Tề Viễn, bên trong thật sự có ai không? Cô câm mồm lại đi, đừng nói nữa. Cô gái bĩu môi ủy khuất. Cuối cùng phải im mồm lại, tôi biết bên trong có người, tôi quen thuộc với nơi này, nếu bạn muốn một cái gì đó, tôi có thể giúp. Cô gái nhìn chằm chằm, Tề Viễn dường như đang khống chế cô ấy về hành xáo này. Sau nhiều lần cân nhắc, tôi mở cửa, rắc rắc một tiếng, 3 người lộ diện trong tầm mắt của nhau. Tất nhiên Tề Viễn và cô gái cũng thấy con dao găm phát sáng lạnh trong tay tôi. Cô là ai? Sao cô lại ở đây? Tôi không để ý đến cô ấy, mà là nhìn về phía Tề Viễn. Anh nói anh hiểu nơi này, nói xem tình hình hiện tại của tòa nhà này. Tề Viễn đi hết các phòng của công ty, không tìm thấy người thứ hai, trong lòng phòng bị rất nhiều. Có thể xin hỏi một chút, bạn vào đây khi nào? 2 tiếng trước, là để tránh mưa to hay là đến tìm đồ? Tôi thấy cô được trang bị đầy đủ, chắc là có chuẩn bị đến. Vậy cô có tàu tấn công không? Tôi đã đoán được mục đích của Tề Viễn. Tôi có, tốt. Tôi nói tòa nhà này từ ngày mồng 1 tháng 4 sau khi mưa lớn, rất nhiều nhân viên làm thêm giờ bị mắc kẹt, có người đi trong mưa. Người ở lại vốn muốn đợi mưa tạnh, nhưng đợi 2-3 ngày, mưa không ngừng. Sau đó lại muốn đợi đội cứu hộ, nhưng đội cứu hộ cũng không xuất hiện. Điện thoại báo động và điện thoại cứu hỏa đều không gọi được. Cô có thấy những cái xác đó không? Mỗi tầng dưới đều có, họ đều là nhân viên của công ty. Bởi vì nhiệt độ giảm xuống, 2 người chớt cóng. Không ngờ con bướm độc lại xuất hiện, còn cắn chớt mấy người. Người bị cắn rất nhanh đã chớt rồi. Có bao nhiêu người trên lầu? Thêm tôi và Nghe Dương, còn 24 người nữa. Hôm nay đến lượt tôi và Nghe Dương xuống tìm thức ăn. Cô muốn gì? Nếu tôi giúp cô có thể đưa tôi ra ngoài không? Tôi nhìn về phía Tề Viễn. Tôi không nói gì cả. Tề Viễn cũng kiên nhẫn không tiến lên. Tề Viễn, anh đang nói gì vậy? Đây là công ty chúng tôi. Anh bảo cô ấy lấy đồ của công ty đi. Anh phải ngồi tù, anh biết không? Vào tù, tùy ý đi. Dù sao, tôi chỉ muốn rời khỏi nơi này ngay bây giờ. Anh muốn về nhà. Nhà anh ở tầng mấy? Nhà tôi ở chung cư Cảnh Sơn. Tôi sống ở tầng 26. Tôi muốn thuốc cứu mạng. Tôi sẽ đưa cô đến phòng thí nghiệm. Có một số loại thuốc vừa được phát triển ở đó. Tôi thích những người thông minh như anh. Đi thôi. Không được. Tề Viễn, anh không thể đưa cô ấy đi. Đây là tài sản của công ty chúng tôi không cho phép cô mang đi. Khi đội cứu hộ đến, tôi sẽ báo cảnh sát. Tùy ý đó, Nghe Dương nhìn thấy mắt tôi sắp phun lửa. Cái tên ăn cướp nhà cô, anh chính là Đồng Lõa.
Anh phải ngồi tù đó. Tôi nhìn hắn không nói gì, sau đó giơ đuốc lên và phóng đi. Phòng thí nghiệm ở tầng 48, thuốc hiệu quả mà nó nói ở xa thực ra số lượng không nhiều, chỉ có 40 hộp. Tôi lấy ra một túi giấy, sau khi cất đồ đi, Tề Viễn quay đầu lại nhìn, phát hiện có gì đó không ổn. Nghe Dương mất tích rồi, mau đi thôi. Cô ta đi lên tầng thượng để báo tin rồi. Thần kinh tôi không thay đổi, có một cái không ổn định. Đóng gói túi đi, lối này có một cửa an toàn. Chúng ta có thể xuống đây. Trong cầu thang chỉ có tiếng bước chân của hai người và âm thanh của những con bướm độc. Tề Viễn vì đói trong thời gian dài làm cho chất lượng thể chất của anh ấy trở nên rất kém. Cứ vài bước hắn lại thở hổn hển. May mà những người đó không đuổi kịp. Tôi bước vào một văn phòng, quan sát tình hình bên ngoài cửa sổ. Tôi lấy ra một bó dây, sau khi ràng buộc phải nhảy vào. Chờ đã, tôi không thấy tàu chiến đấu của cô đâu. Cô có chắc nó ở dưới đó không? Tất nhiên, anh chỉnh lại những gì trên người anh lại. Để không bị treo trên bậu cửa sổ không xuống được, tôi xuống trước. Nói xong tôi đã từ từ trượt xuống rồi. Khi sắp chạm tới mặt nước, tôi nhìn lên, không tìm thấy bóng người của Tề Viễn. Thả thuyền ra, bước lên vững chắc. Xuống đi, tôi hơi sợ độ cao. Nếu tôi ngã thì sao? Cô sẽ cứu tôi chứ? Tôi không biết bơi, ngã không chết. Đừng để do dự nữa, 5 giây. Nếu anh không xuống nữa, tôi sẽ đi. Đừng đi, tôi sẽ nhảy ngay. Tôi trực tiếp đếm ngược. Tề Viễn nhìn tôi tàn nhẫn như vậy, trượt thẳng xuống. Tôi đã nắm lấy một chân của anh ấy trong tình huống khẩn cấp, ném hắn lên tàu. Trực tiếp mở động cơ. Tàu tấn công lao ra như một thanh kiếm rời khỏi dây. Lúc này trong tòa nhà, Nghe Dương dẫn một nhóm người đến phòng thí nghiệm, nhưng không thấy ai. Chủ quản Tiêu, những gì tôi nói đều là sự thật. Có một nữ trộm đến công ty chúng ta trộm thuốc. Tề Viễn vì để rời đi nên đã đưa cô ấy đến phòng thí nghiệm, lấy trộm tất cả thuốc trong két. Nữ trộm đó không có đồng bọn sao? Không tìm thấy đồng bọn của cô ta. Cô ta nói cô ta có tàu tấn công. Cô ta đến một mình. Sao cô không đi với họ? Mà là nói cho chúng tôi biết chuyện này. Có phải họ còn có đồng bọn nữa không? Có cô ở đây làm gián điệp. Không đâu, Nghe Dương. Tôi sớm đã nói rồi, bây giờ chỉ có tòa nhà công ty là an toàn nhất. Ở đây có đồ ăn, sẽ không bị ngập đến tầng cao nhất. Ra ngoài là tìm chết. Tề Viễn lại dễ dàng đi theo một người phụ nữ lạ. Anh ta nổi tiếng là khó tính. Đây là bẫy của cô và Tề Viễn phải không? Căn bản không có cái gì gọi là nữ trộm. Những gì tôi nói đều là sự thật. Tôi sẽ không đi với họ, là vì tôi không tin người phụ nữ đó. Hơn nữa hành xáo này của họ là bất hợp pháp. Làm sao tôi có thể làm việc với họ? Chủ quản Tiêu, những gì tôi nói đều là sự thật. Chờ đội cứu hộ đến, chúng ta có thể gọi cảnh sát, để cho cảnh sát bắt Tề Viễn và người phụ nữ đó. Báo cảnh sát, sợ bên ngoài sớm đã loạn rồi. Bắt cái mẹ gì, mà tôi và Tề Viễn sắp đến căn hộ cảnh Sơn rồi. Tôi quay lại nhìn ngọn đuốc, đánh đuổi những con bướm độc, thu con dao găm lại, sống lại một lần. Làm sao tôi có thể dễ dàng tin tưởng một người xa lạ như vậy? Ban đầu anh ta hứa sẽ đưa anh ta đi cùng, chỉ muốn lợi dụng anh ta để lấy thuốc. Cho đến khi Nghe Dương biến mất, phản ứng đầu tiên của anh ta là bảo tôi chạy đi. Tôi vẫn cảm thấy có chút bất ngờ. Cho đến lần sau, anh ta nhờ tôi giúp anh ta về thăm con mèo của anh ta, tôi mới thực sự muốn đưa anh ta đi. Vẫn chưa biết tên cô là gì. Đi ra ngoài tìm thuốc là người nhà bị bệnh sao? Cô không sợ sao? Cô xem có phải một cái xác trôi nổi ở đó không? Tôi nhìn một cái, trong lòng không có sóng gió. Bèo nước gặp nhau không cần biết tên. Loại xác chết này đã thấy rất nhiều ở tòa nhà công ty của anh. Có gì phải sợ? Cũng không lâu, chúng tôi đến căn hộ cảnh Sơn. Tôi còn tưởng tôi sẽ không bao giờ sống sót trở lại đây. Cảm ơn cô gái vô danh. Tôi rõ ràng là kẻ cướp và kẻ trộm. Cái này phải chia cho anh 5 hộp, có lẽ có thể đổi lấy vật tư. Tôi hiếm khi gửi lòng tốt một lần, đi xa cũng không khoa trương. Sau khi lấy được thuốc xong bỏ vào bên trong, Tề Viễn treo từ cửa sổ tầng 4 vào trong. Tôi chuẩn bị về nhà. Chú ý an toàn. Tiếng của Tề Viễn bị âm thanh chặn, nhưng tôi vẫn nghe thấy. Tôi giơ tay lên, vẫy 2 cái, lại một lần nữa biến mất trong đêm tối. Khi sắp trở về khu hạnh phúc, đột nhiên mở ra 2 chiếc tàu tấn công. Chúng có dao dài trong tay, kẹp trái và phải, chuẩn bị tấn công tôi. Tôi phản ứng rất nhanh. Khi họ chạy tới, tôi lấy ra 2 chiếc nỏ, tay trái tay phải bắn, phản công nhanh. Những người đó còn chưa vào thì toàn bộ đều bị chôn vùi trong nước. Tôi nhìn mặt nước, người cuối cùng không bị bắn chết, muốn phục thù bị tôi một dao đâm xuyên tim. Tôi đã rớt người rồi, kiếp trước kiếp này lần đầu tiên rớt người, không có cảm giác đặc biệt, chỉ cảm thấy trong lòng có cái gì đó xuyên qua mặt đất. Nhìn xung quanh, không tìm thấy gì sai, tôi đã thu thập những thứ trên tàu cao tốc. Còn về 2 chiếc tàu tấn công đầy mùi máu này, tôi không thấy bẩn, trực tiếp vào không gian. Trở lại toa D, tôi mang đồ lên lầu. Chủ nhà 701 nhìn thấy tôi rất ngạc nhiên. Tiểu Diệp, cô đã về rồi à? Ngữ khí này, biểu cảm này, như thể tôi sẽ chết bên ngoài. Đêm đó đi, nhiều người đều nhìn thấy. Xem ra thời gian 1 ngày 2 đêm này, những người này đã cho rằng tôi đã chết ngoài kia. Tôi không để ý đến cô ta, tiếp tục lên lầu, trở về trước cửa nhà, nhìn vào dấu vết khóa cửa bị cắt qua. Xem ra tôi còn sống trở về lại làm cho mọi người thất vọng rồi. Về 4 chuyến, mới bỏ tất cả đồ vào trong nhà.
Đêm này, mọi người trong tòa nhà đều biết tôi không chỉ trở về với đầy đủ hàng, trên người còn dính máu. Trưa ngày hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa, nhìn thấy sĩ quan Tống bên ngoài cửa, ánh mắt tôi trầm xuống. Tối qua cô đã gặp cướp à? Tôi im lặng vài giây mới gật đầu, tôi không có gì khác. Gặp phải cướp đánh trả lại. Đây là tự bảo vệ, huống chi giờ khác quá khứ. Tôi chỉ muốn nhắc cô hãy cẩn thận một chút. Tòa bên cạnh đã bị cướp đột nhập. Rất nhiều người đều đã chót rồi, lúc này anh ấy còn cố ý đến nhắc nhở tôi. Điều này làm tôi ngạc nhiên. Tôi không bao giờ nợ ân huệ, về nhà lấy một túi đồ đưa cho sĩ quan Tống. Đây là chiến lợi phẩm ở tàu cao tốc tối qua. Cô không cần phải đưa tôi cái này, tôi nhắc cô không phải vì cái này. Tôi biết anh cứ coi như có tới có lui. Có đến có đi, là ý này sao? Tôi nhận rồi. Bên ngoài thế nào? Có rất nhiều thi thể trong nước đọng trên đường phố và ngõ hẻm. Chặn rất nhiều, mực nước dâng lên rất nhanh, và tận dụng thời gian này để tích trữ thêm một số hàng đi. Mưa không ngừng, nếu hồ chứa cũng bị vỡ thì sao? Tôi nhắc nhở, sĩ quan Tống sắc mặt tái đi, nghĩ đến vụ vỡ đập nước, mắt đều mờ mịt sợ hãi. Anh ta lại nhìn chằm chằm tôi một lúc, trở lại tầng trên, tôi thở dài. Con người thật nhỏ bé trước thiên nhiên. Nhưng khả năng phục hồi của con người rất mạnh mẽ. Thiên tai xảy ra sau đó, luôn có người kiên cường và cố gắng sống. Khi tôi trở về nhà, sắp xếp lại chiến lợi phẩm tối qua, lúc này mới phát hiện đồ thật sự rất nhiều. Sau khi sắp xếp xong tất cả đều thắt chặt không gian. Sau bữa trưa, tôi mở rèm cửa, quan sát tình hình bên ngoài, nhìn thấy xác chết trôi nổi trên mặt nước của cộng đồng. Những tên cướp đó thật sự chỉ là những tên cướp bình thường sao? Buổi chiều, sĩ quan Tống và mấy người hàng xóm lắp một cánh cửa an toàn khác trên tầng 4. Trong thời gian này tôi ra ngoài dọn dẹp đồ đạc trên cửa, vô tình nghe được dưới lầu có mấy người đang nói chuyện về tôi. Một cô gái nhỏ đã đi chơi 1 ngày 2 đêm, còn mang đồ về. Thủ đoạn không đơn giản, ai biết chứ, nhưng cô ấy rất can đảm. Tối qua, khi tôi thấy cô ấy quay về, quần áo trên người đều là máu. Tôi đang nói với các cô, có lẽ cô ấy cũng đi cướp. Tôi đã nói cô ấy không phải người tốt, những người mà cô ấy cho mượn có ai cũng thành công rồi. Nhân Vũ còn bị cô ấy chặt một tay, thật tàn nhẫn. Giá như cô ấy chết ngoài kia thì tốt rồi. Sáng hôm qua có người dùng diều chém không hỏng. Cửa đó chất lượng rất tốt. Ngôi nhà của cô ấy trông rất an toàn. Nếu cô ấy chết, chúng ta tìm ai khám bệnh. Đừng nói nữa, đừng để người khác nghe thấy. Tôi hăm ôm lạnh một tiếng, không quan tâm. Buổi chiều Thu Lan lên một chuyến, cô ấy bị cảm rồi, tình hình hơi nghiêm trọng. May mắn thay, khi tôi đến trung tâm mua sắm Đại Thuận trước đây, cô ấy đã mua một số miếng dán thuốc. Diệp Phù, may mà cô đã an toàn quay về rồi. Sao cô đi ra ngoài lâu thế? Mọi người đều nói cô không về được. Nhậm ra vì sinh hận với cô, nên đã dùng dao và rìu đập cửa nhà cô. May mà cửa không bị hư hỏng. Tôi thấy cô ấy vẫn có vẻ bất lực. Khuyên cô ấy về nhà nghỉ ngơi trước. Tôi ổn, tôi chỉ đến để nói chuyện với cô. Tối hôm trước có tên cướp đến Tiểu Khu cướp. Họ còn nói tối nay sẽ đến. Hôm nay cô đừng ra ngoài nữa, mấy ngày nay đừng ra ngoài nữa. Tôi sẽ nói với cô, tòa nhà bên cạnh đã chết rất nhiều người. Đàn ông bị rớt, nữ thì, Thu Lan nói xong tâm trạng đột nhiên sụp đổ. Làm sao có thể biến thành như vậy? Diệp Phù, chúng ta còn được cứu không? Tôi sợ quá, tôi sợ chết. Trên đó có phải không quan tâm đến chúng ta nữa không? Ai không sợ chết chứ? Thu Lan, nếu những người đó đến, hãy đánh trả. Đừng sợ. Hãy nghĩ về gia đình mình. Chỉ cần cô sống thì mới có thể bảo vệ họ. Về phần phía trên, họ không thể bỏ qua, hoặc là không quản được. Tôi không dám, rất bình thường. Chúng ta sinh ra trong thời đại văn minh, giáo dục bình thường. Ngay cả rớt gà rớt cá cũng không dám, càng huống hồ là bị những con quỷ đó phản kích. Nhưng nỗi sợ hãi của cô, chúng sẽ không vì cô mà mềm lòng. Nếu như cô chốt rồi, cậu nghĩ ông bà nội của cô, bố mẹ có sống nổi không? Ánh mắt Thu Lan dần dần kiên định trở lại. Cô ấy học chuyên ngành luật, cô ấy tôn trọng pháp luật, nhưng cô ấy không phải kẻ ngốc. Cô ấy biết sống sót mới là quan trọng nhất. Diệp Phù, tôi hiểu rồi. Được rồi, về ngủ đi, chuẩn bị tinh thần. Sau khi Thu Lan đi, tôi vào bếp lấy ra 10 mấy loại dược liệu, lại phối thêm một nồi thuốc độc nữa, đun sôi trong 3 tiếng. Tôi tặng một ít cho nhà sĩ quan Tống và nhà Khâu Lan, đổ hết phần còn lại vào bình xịt. Đêm xuống, cả khu phố rơi vào sự im lặng kỳ lạ. Tôi đứng trước cửa sổ nhìn xuống lầu lúc 11 giờ. Bên ngoài yên tĩnh, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Tôi đã không buông bỏ cảnh giác. Nghe tiếng động lúc 12 giờ, trái tim đột nhiên chìm xuống. Chúng tới rồi, người đến cũng không ít. Tôi nghe thấy một tiếng hét, kính trên ban công của tòa nhà phía trước bị họ đập vỡ. Những người đó cười không kiêng nể gì. Tay tôi đang run, nhẹ nhàng ôm ở cổ tay. Dưới lầu có tiếng cửa an ninh bị rung. Chúng ngoài dao ra, với một cái rìu và một cái cưa. Lâu lắm rồi, ước mơ của tôi, muốn là một bác sĩ giỏi như cha mẹ mình, cầm dao để cứu người. Và hôm nay, để bảo vệ chính mình, cầm con dao này, là vì giết người, giết những con quỷ mất nhân tính, giết chúng, tự mình mới có thể sống.
Tôi tự nhủ mình hết lần này đến lần khác. Đây là trừ hại cho dân, không cần sợ hãi, đừng mềm tay. Cửa an ninh trên tầng 4 đã được tháo dỡ. Chúng vào rồi, tiếng cười vang khắp tòa nhà. Cái diêu chặt trên cửa, tra tấn mọi người như búa đòi mạng của mỗi người. Làm ơn các người tha cho chúng tôi đi, trong nhà tôi không có gì cả. Đừng giết chúng tôi, đừng giết chúng tôi, túi gạo này không phải là đồ sao. Lão già không trung thực. Tối nay lấy nhà ông làm thức ăn cho ăn. Các anh em nam thì rớt còn nữ thì mang tất cả đi. Đừng mà, xin các người tha cho chúng tôi. Bỏ qua, ha ha. Thành toàn ngươi, một đao chém xuống. Ông già nhìn chằm chằm chớt không nhắm mắt. Một người đàn ông to lớn với cánh tay to kéo người phụ nữ giàu có vào phòng ngủ. Những người khác cười, bắt đầu lục soát các nguồn cung cấp trong phòng. Tiếng hét trong lòng từ tầng 4 đến tầng 10. Tôi nhắm mắt lại, nhưng tay lại ấn vào nắm cửa. Tôi giống như một con sư tử, chỉ chờ một thời điểm thích hợp nhất. Đừng giết tôi biết ai có thức ăn ở nhà. Tôi có thể nói với các người. Ánh mắt của người đàn ông không kiêng dè gì khi lang thang trên người cô ta. Vậy sao? Bây giờ tôi không muốn tìm đồ ăn. Tôi càng có hứng thú với cô hơn. Nhân Nguyệt mặt đỏ, tôi bị bệnh, tôi bị AIDS. Nhưng tòa nhà này rất sạch sẽ và đẹp đẽ. 902 có một người. Trong nhà cô ta ngoại trừ cô ta ra đều là người già. 1001 có một người. Cô ta là một cô nhi, từng là trạng nguyên trong kỳ thi cao khảo của Lan Thành. Trong nhà cô ta có rất nhiều đồ ăn. Tôi thấy cô ta mang về rất nhiều thứ. Họ đều đẹp hơn tôi có thể đưa anh lên. Tôi thật sự bị bệnh. Đại ca, tha mạng cho tôi, xin anh đó. Tiện nhân còn muốn giở trò à? Một cái tát vào mặt Nhân Nguyệt. Mặt cô ta lệch sang một bên, đầu vừa ngất vừa đau. Không muốn chết thì thành thật đi. Đại ca, tôi thật sự có bệnh. Bệnh án ở trong tủ, anh không tin có thể đi xem. Tôi không nói dối anh. Bố và em trai Nhân Nguyệt đều bị cắt cổ. Mẹ thì ở phòng khác đang kêu. Người đàn ông nhìn thấy một tờ bệnh án trên tủ, nhưng trên đây đều là thuật ngữ chuyên nghiệp. Đàn ông mặc dù không hiểu, nhưng không nghi ngờ Nhân Nguyệt. Nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn xinh đẹp của Nhân Nguyệt, hắn mắng một câu chửi thề, không chút do dự đem dao đâm qua cổ Nhân Nguyệt. Nhanh vậy sao? Đồng bọn ở bên ngoài nhìn thấy đàn ông đi ra, cười mang theo ý xấu. Nhanh cái mẹ gì, cái đứa có bệnh. Sau khi hắn nhìn một cái, căn phòng vẫn đang la hét chỉ lên trên. Nghe nói tòa nhà này còn có 2 gái trẻ đẹp nữa. Tầng 9 nhà của Thu Lan bị dùi chặt xuống. Ông bà nội bị nhốt trong phòng. Cô ấy và bố mẹ đều cầm dao ở bếp đối mặt với những tên cướp này. Thu Lan nhớ lại lời tôi nói, chỉ có sống mới có thể bảo vệ gia đình tốt hơn. Dao cầm trong tay cô ấy rất kiên định. Vào lúc này cô ấy tỉnh táo và biết rõ, thế giới này đã thay đổi, cô ấy cũng thay đổi. Quả nhiên có một người trẻ tuổi, Lão Tứ, giết chết 2 tên này đi. Cô gái này mang về chơi từ từ. Bố Thu Lan đứng trước mặt mẹ Thu Lan và cô ấy. Nghe lời của tên cướp nói, ông ấy liền giơ dao lên chuẩn bị xông tới, nhưng bị lưỡi dao dài của đối phương cắt đứt một cánh tay, sau đó lại một đao đâm vào bụng. Thu Lan giận dữ, cha mẹ bị rớt, phản kích của cô ấy, nó trở thành một trò đùa trước mặt một vài người đàn ông mạnh mẽ. Chính ngay lúc này, cô ấy nghĩ về những gì tôi đưa cho cô ấy, lấy chai thủy tinh trên bàn, hất nó vào mặt của người đàn ông. Một tiếng hét vang lên, người bị tạt vào nhanh chóng bị bỏng và thối rữa. Thu Lan mạnh mẽ, lại một lần nữa hất vào tên còn lại. Mặc dù phản ứng nhanh, nhưng tên đó vẫn bị hất vào mặt. Ngay sau đó toàn bộ khuôn mặt bị thối rữa và rơi ra. Chả trách, Diệp Phu nói thứ đồ này là để bảo vệ tính mạng, nhưng số lượng không nhiều, bắt buộc một lần phải rớt hết. Nghe tiếng hét của 2 người, Thu Lan nhìn sang bên cạnh cha mẹ, cô ấy giơ dao lên, một đao vung về phía 2 tên cướp này. Cho đến khi chúng im lặng, Thu Lan mới hoàn hồn trở lại, chịu đựng nỗi đau lòng, chuyển bố mẹ sang phòng khác và nhặt những con dao dài của họ lên và bỏ đi. 902 khi có tiếng bước chân ở cửa, tôi nhanh chóng mở cửa phòng, nhanh chóng bắn tiễn đầu tiên. Mũi tên của tôi có tẩm thuốc độc, tôi không còn nghe thấy tiếng khóc và tiếng la hét nữa. Tôi giống như thừa thắng xông lên, chỉ có một ý nghĩ trong đầu là giết những người này, giết hết toàn bộ. Sĩ quan Tống sau đó rất hợp tác, hoàn hảo tầng 10, tầng 11, tầng 12 không ai bị thương, bọn cướp trong tòa nhà đều bị tiêu diệt, cư dân của tòa D cũng chết rất nhiều. 2 người đi tới phía tòa em, nhìn thấy những người chết thảm, sĩ quan Tống suýt không đứng vững, tay anh ấy nắm huy hiệu quân đội đều đang run rẩy. Tôi đã thấy sự tàn nhẫn của ngày tận thế, tôi không có thời gian để giận dữ. Một mũi tên bắn ra, tên cướp cầm dao xông tới trúng một mũi tên. Đoàn cướp có 18 người, họ chia làm 3 đội, vào 3 tòa nhà dân cư để rớt và cướp. Tôi và sĩ quan Tống đã dọn sạch những tên cướp này. Đã 2 giờ sau rồi, tôi có đồ phòng thủ, cho nên không bị thương. Sĩ quan Tống lưng, eo dưới bụng, bắp chân đều có vết dao. Trở lại tòa D, anh ấy đang hấp hối, nói tên con gái. Tôi kéo anh ấy lên tầng 12, mới phát hiện hang động. Tất cả những người sống sót đều tụ tập ở đây. Họ nhìn vào mắt tôi, không có cảm kích, chỉ có sợ hãi. Nhìn thấy sĩ quan Tống nửa chết nửa sống, họ sợ hãi lùi lại. Tôi tìm thấy Thu Lan trên tầng 7, cô ấy đang đâm tên cướp bên dưới. Tôi kéo cô ấy lên, vỗ vai cô ấy. Sau đó, cả hai kéo tất cả những tên cướp này đến phòng 601, làm thức ăn cho những con bướm độc. 2 người có vũ khí, sao không xuất hiện sớm hơn? Xuất hiện sớm hơn thì chồng tôi sẽ không chết. Một phụ nữ trung niên muốn đánh tôi. Trong nháy mắt, 2 người trở thành trung tâm, trở thành thủ phạm của thảm họa này.
Tôi không để ý đến người nói chuyện mà lại nhìn về phía vợ của sĩ quan Tống. Tình hình của sĩ quan Tống không tốt lắm, phải nhanh chóng xử lý vết thương. Sau đó lại nhìn sang Thu Lan. Cô về nhà trước đi. Diệp Phù, cháu đi xem con trai cô. Nó chắc chắn vẫn còn có thể cứu. Mau đi cứu con trai tôi. Đáng chót là những tên cướp. Chúng không phải người. Diệp Phù, tại sao vừa nãy cháu không cứu vợ tôi? Cháu rõ ràng có thể cứu bà ấy. Tống Xuân Hòa, anh có xứng đáng với nghề nghiệp của mình không? Anh là cảnh sát. Tại sao anh không đến cứu chúng tôi sớm hơn? Tại sao? Họ chỉ trích, khóc lóc, không ai đứng ra nói thay cho sĩ quan Tống. Ở nhà còn có cha mẹ già và cô con gái nhỏ và không ai nói thay tôi. Tôi chỉ là một cô gái 19 tuổi. Đủ rồi, nếu không phải là Diệp Phù và sĩ quan Tống, hôm nay tất cả các người sẽ chết rồi. Từng người một chỉ biết quỳ trên mặt đất cầu xin tha thứ. Nhìn gia đình bị rớt, ngay cả phản kháng cũng không dám, còn có mặt để chỉ trích Diệp Phù và sĩ quan Tống. Thu Lan lạnh lùng nhìn những người này từng câu từng chữ nói. Tôi nói với các người, bây giờ không giống trước đây. Giết chóc và cướp bóc sẽ trở thành tiêu chuẩn. Muốn người khác bảo vệ các người, nằm mơ đi, để tránh đêm dài lắm mộng. Tôi đã khâu và điều trị đơn giản cho sĩ quan Tống. Có thể sống sót hay không còn phải xem ý chí của anh ấy. 9 giờ tôi mang theo hòm thuốc đến nhà Thu Lan. Ông bà của cô ấy đang sắp xếp thi thể của cha mẹ Thu Lan. Tôi đã giúp Thu Lan khâu lại vết thương ở lưng. Về nhà thôi, trở về nhà mình. Tay tôi đang run. Sau một thời gian, tôi tắm nước nóng. Ăn cơm xong thì nằm trên giường ngủ. Tôi tưởng tôi không ngủ được, không ngờ ngủ đến 8 giờ tối. Vừa mới dậy rửa mặt, tôi nghe thấy vợ sĩ quan Tống gọi tôi ở ngoài cửa. Tiểu Diệp, Xuân Hòa anh ấy không ổn rồi. Em mau chóng đến xem. Chị dâu xin em đấy. Đừng vội, tôi sẽ quay lại lấy hộp thuốc. Chị mau quay lên lầu, tôi quay về lấy tủ thuốc. Tôi nhanh chóng lên tầng 12. Tình hình sĩ quan Tống rất tệ, anh ấy bị thương quá nặng. Đã bị nhiễm trùng và sốt. Tôi đã xử lý lại vết thương của anh ấy. Nghĩ đến đứa con gái ngây thơ của anh ấy, trong lòng tôi có chút tắc nghẽn. Một đứa trẻ như vậy nếu không có sự bảo vệ của bố, làm thế nào để sống sót? Nhà tôi còn có một ít thuốc đông y. Chị đổ nó vào cho anh ấy sau khi nấu. Tiểu Diệp quá tốt rồi, chỉ là chúng tôi lấy thôi. Em còn không? Chúng tôi không thể lấy đồ cứu mạng của em. Em vẫn còn. Anh ấy đang trong tình trạng nguy kịch. Bạn quan sát tình hình của anh ấy cẩn thận. Có gì lạ thì lắc cái chuông này trên ban công. Tôi thấy nhà anh có một cái chuông trẻ con chơi. Đưa vợ đi chạy lại cũng rất phiền phức. Dùng chuông thuận tiện hơn một chút. Vừa đi, vợ sĩ quan Tống lấy ra một cái hộp đưa cho tôi. Tôi mở ra xem. Bên trong có một chiếc vòng tay vàng trọng lượng không nhỏ. Như em nói, có qua có lại. Tiểu Diệp, thứ này đã không còn giá trị nữa rồi. Em cứu mạng Xuân Hòa. Gia đình chị không biết nên làm gì để báo đáp em nữa. Anh ấy sẽ ổn thôi. Những người hàng xóm thiệt mạng cũng được đưa vào phòng 601. Hình như bắt đầu từ ngày này, số lượng bướm độc bắt đầu giảm. Con người cũng vậy. Ba của Thu Lan không thể chịu được đả kích. Ngày hôm sau đã mất rồi. Trong nhà chỉ còn lại cô ấy và ông nội mắc bệnh Alzheimer. Ngày thứ 3, sĩ quan Tống cuối cùng đã thoát khỏi nguy hiểm. Tỉnh lại, ngày thứ 4 mưa lớn đột nhiên ngừng. Người dân trong khu phố bắt đầu ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Thu Lan và tôi hợp tác xây nhà máy thực phẩm trên đường mới. Thu Lan trở nên im lặng, nhưng trên người có thêm một lực lượng kiên cường. Trên đường đi, có rất nhiều người ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Tàu cao tốc thỉnh thoảng va chạm. Tinh khí của mọi người ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Một chút ma sát cũng có thể rút dao về phía nhau. Nước bẩn. Sau khi người bị rơi xuống nước đọng được cứu lên, nôn rất lâu. Ngoài ra còn có những tòa nhà nguy hiểm bị sập và những thành thép nằm trong nước, không cẩn thận sẽ bị thủng bụng. Đi ngang qua một khách sạn, rất nhiều người vì tranh đoạt chăn bông đánh nhau. Cũng có người bị trộm mất tàu cao tốc. Ở tại chỗ chửi thề. Thật sự là điên rồi. Diệp Phù, thế giới này điên rồi. Thu Lan lạnh lùng nhìn tất cả, tự lẩm bẩm. Hai người chỉ lái một chiếc thuyền tấn công ra ngoài. Cũng có người muốn cướp tàu cao tốc của chúng tôi. Đều chót dưới sự hung ác của chúng tôi. Không ai dám đến nữa. Nhà máy thực phẩm còn có vật tư hay không cũng là một con số không biết. Tôi và Thu Lan đến nơi. Phía sau mặt đất không tìm thấy ai. Thu Lan lo lắng tàu cao tốc sẽ bị trộm. Sau khi hai người thương lượng, tôi sẽ vào kiểm tra trước. Nếu có thức ăn tôi sẽ gửi theo từng đợt. Thu Lan đang ở bên ngoài bảo vệ tàu tấn công. Tôi trèo qua cửa sổ. Đây là một xưởng đóng hộp. Đóng hộp thuộc về sản phẩm niêm phong. Bướm độc không thể phá hủy được. Tôi bắt đầu tìm kiếm những thứ bên trong. Hình như đã có người đến rồi. Đồ bị lật rất lộn xộn, nhưng vẫn còn hàng chục hộp thịt đóng hộp, được giấu dưới tấm vải da dầu trong góc. Tôi nhận 30 hộp, chuyển 6 hộp còn lại đi. Thứ nhất, tàu cao tốc không to, không thể để quá nhiều. Thứ hai, quá nhiều vật tư dễ bị nhắm mục tiêu. Rắc rối có thể tránh được hay là cố gắng tránh. Thu Lan không ngờ lại tìm được nhiều lo như vậy. Mặt lạnh lùng cũng xuất hiện một tia dự án. Tôi vẫn muốn quay lại xem, rồi để lại mẹ nỏ bắn cho Thu Lan. Tôi đi lên lầu một vòng, ngoài 10 hộp, vẫn còn trong một văn phòng, tìm thấy 2 hộp nước bị giấu, có một túi bánh quy trong ngăn kéo, 2 thùng mì gói, một gói cay. Đây là nước sao? Chúng ta mỗi người một hộp, còn có những đồ ăn nhẹ này một người một nửa. Không cần, nước tôi lấy một hộp, tôi muốn lấy đồ hộp. Đồ hộp cô lấy thêm một hộp nữa. Cô làm nhiều hơn tôi, đồ ăn vặt là của cô. Tôi cầm lấy nỏ bắn, buồn cười nhìn cô ấy. Được rồi, đừng kỳ kèo nữa.
Sống sót là quan trọng. Thu Lan quay lưng lại lau nước mắt, tôi coi như không nhìn thấy. Hành trình trở về vẫn là trong gió Thu Lan, tôi sẽ bảo vệ phía sau. Vừa ra khỏi khu vực nhà máy thì gặp một nhóm người. Người kia nhìn tôi, sau khi phát hiện nỏ bắn trong tay tôi mới không đến gần. Sau khi tách ra một khoảng cách, chúng tôi mới thư giãn. Tôi cứ tưởng những người đó sẽ đến lấy hàng. Thu Lan lo lắng ông nội bị mất trí nhớ. Vì vậy, mong muốn trở về nhà, hai người dùng tốc độ nhanh nhất chạy về. Mặc dù trên đường vẫn gặp một số rắc rối, nhưng tất cả đã được giải quyết suôn sẻ. Trở lại tòa nhà, tôi nghe thấy tiếng múi hú. Tôi và Thu Lan về, càng lọt vào mắt của Nghiêm Phâm. Bà ta như phát điên muốn tới đây đánh người. Tôi lạnh mặt đá bà ta ra ngoài. Muốn chết à? Mày nói ai muốn chết đây? Diệp Phù, nếu không phải các người công kích mẹ tao, bà ấy sẽ như vậy sao? Trần Đan hét vào mặt tôi. Tôi vừa định đá cô ta, con rể nhà Trần, Tôn Hào, vội vàng kéo cô ta về. Tiểu Diệp, cô đã về rồi. Cô đừng tranh cãi với Trần Đan. Đại ca đi ra ngoài tìm vật tư vẫn chưa về, họ cũng quá lo lắng. Thật vui khi thấy cô trở lại. Tôn Hào nhìn chằm chằm vào thứ trong tay tôi, tay còn lại nắm chặt Trần Đan. Tôi chưa từng làm việc với Tôn Hào, nhưng cũng có thể từ hắn theo dõi một số phong cách và tính cách. Người này sâu sắc, làm việc ác độc. Chả trách đời trước người nhà Trần đều chết hết rồi, chỉ có hắn và Tôn Kiệt sống sót. Tôi nhìn một cái đã mê sảng rồi. Nhiên Phân đang nổi điên, có vẻ như cây kim đó đã có tác dụng rồi. Bệnh dại của Nhiên rất nặng. Tôi cười. Về nhà với chiến lợi phẩm, Trần Đan tức giận lại muốn nhảy lên. Tôn Hào vì lời nói của tôi, suy nghĩ nhìn chịu đựng. Em có tiêm phòng bệnh dại không? Tôn Hào ý anh là gì? Anh nghĩ em sẽ bị tấn công. Em đã nói rồi, con chó đó không phải là chó hoang, và chân tôi không bị cắn chảy máu. Mẹ tôi nói không cần tiêm phòng, vác đến xin phòng bệnh dại cần tiêm 5 mũi. Làm sao tôi có thời gian để đi? Tôn Hào không nói gì, cúi đầu xuống không biết đang nghĩ gì. Và tại thời điểm này, Nhiên Phân đột nhiên khóc, nhắm vào cổ Trần Đan cắn một cái. Tôn Hào ngơ một chút, một cước đá Nghiêm Phân ra ngoài, đi ra ngoài tìm Trần Đại Hà và Thôi Lị. Trần Trí vừa quay lại, nhìn thấy cảnh này, hắn lập tức nhìn thấy trong danh sách, tiến tới cho Tôn Hào 2 cái tát. Hắn nhìn vẻ mặt mất đi lý trí, chỉ tưởng rằng hắn là bởi vì lo lắng Trần Trí mới như vậy. Chỉ có Tôn Hạo sửng sốt nhìn. Nghiêm Phân đột nhiên lùi lại một bước, trông sợ hãi nói, bà ta cắn người rồi, bà ta chắc là biến dị rồi, giống như những con bướm độc, bà ta biến thành thây ma rồi. Tôn Hào cũng là người đã xem rất nhiều tiểu thuyết và phim về thây ma, nhìn thấy vẻ ngoài của Nghiêm Phân, lập tức liên tưởng đến cảnh thây ma cắn người ngày tận thế. Trần Đại Hòa nghĩ con rể bị điên, con trai mất tích, vợ lại mê sảng, con gái chỉ gây rắc rối. Trong lòng hắn hiện ra vô cùng oán giận. Trong hành lang, hét lên. Thôi Lị lạnh lùng nhìn cảnh này, như thể trò hề này không liên quan gì đến cô ta. Tôn Hào, anh điên rồi. Trần Đan, mẹ em cắn em. Em nhìn dáng vẻ của bà ấy bây giờ như một người bình thường sao? Bà ấy chắc chắn sẽ biến thành một thây ma. Em bị bà ấy cắn rồi, em cũng sẽ thành một thây ma. Trần Đan, anh không giết em. Em đi đi, em mau chóng rời khỏi đây. Trần Đan chớp lặng, cô ta nhìn về phía Nghiêm Phân, người mẹ luôn thông minh. Lúc này trong miệng phát ra tiếng kêu kỳ lạ, không giống một người bình thường. Không đâu, chúng tôi là con người, bà ấy chỉ bị kích thích thôi. Vết thương của tôi băng lại một chút là được rồi. Tôn Hào, anh đừng làm vậy, em sợ. Bố tin con đi, con rất bình thường. Tôn Hào lại không nhìn cô ta, mà là một mặt thống khổ nhìn Trần Đại Hà. Mẹ và Trần Đan thật sự đều biến thành thây ma rồi, giống như con quái vật ăn thịt người trong phim. Tôn Kiệt còn nhỏ, con không thể để nó bị thương. Bố, Tôn Kiệt là cháu trai duy nhất của bố. Trần Đại Hòa lúc này mới hiểu được ý của con rể. Hắn cũng không tin người bình thường sẽ trở thành quái vật ăn thịt người. Bố đừng tin vào lời của Tôn Hào. Mẹ tôi và tôi là người bình thường, các người không thể bỏ rơi chúng tôi. Trần Đan, đừng làm tổn thương Tôn Kiệt. Nó là con trai em, là một người mẹ. Hãy hy sinh cuối cùng cho thằng bé đi. Trần Đan hét lớn, hàng xóm ở tầng dưới và trên lầu đều nghe thấy tiếng kêu cứu của cô ta. Nhưng lời nói của Tôn Hào giống như dao chém đâu. Không ai muốn mạo hiểm, mà bọn họ càng muốn nhanh chóng đem Trần Đan và Nhan Phân, hai nguy cơ tiềm ẩn này đuổi đi. Trần Đại Hòa mắt đỏ lên, ông ấy sống hơn 60 tuổi, quá hiểu nhân tính. Nếu ông ấy không đưa ra lựa chọn, tòa nhà này sợ rằng sẽ không còn chỗ cho gia đình họ nữa. Đan bố sẽ bảo vệ tốt Tiểu Kiệt. Em mau đưa mẹ em đi. Nếu em không ra ngoài, anh chỉ có thể nhốt các người vào 601. Con ra ngoài tìm một chỗ trốn đi. Chờ hai người khỏe lại, bố sẽ đưa các con về. Trần Đan khóc lóc không muốn xuống lầu. Lúc này Nghiêm Phân há miệng muốn cắn Trần Đại Hà, bị hắn phản ứng nhanh một cước đá đi. Trần Đại Hà nhìn Nghiêm Phân ngã trên mặt đất, trên mặt có chút sợ hãi, một niềm vui. Tôn Hào lại đây giúp hắn. Hai người chế phục Trần Đan. Tôn Hào lại để Thôi Lị đi kéo Nghiêm Phân. Thôi Lị ngơ ra, dưới sự thúc giục của Tôn Hào, từng bước đi về phía Nghiêm Phân. Trần Đan bắt đầu sợ hãi và tuyệt vọng, cô ta không ngừng cầu xin lòng. Trần Đại Hòa nhìn con gái, bàn tay lập tức lỏng lẻo, bị Tôn Hạo mắt nhanh tay đè xuống. Bố, Tiểu Kiệt còn nhỏ, thằng bé không thể sống thiếu chúng ta. Đan sắp bị điên rồi, cô ấy sắp biến dị rồi. Thôi Lị lúc này đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía Trần Đại Hà. Bố, con có khả năng có thai rồi, đây là con duy nhất của Trần Chi. Tôn Hào đột nhiên nhìn về phía Thôi Lị nhìn thẳng vào Trần Đại Hà.
Trần Đại Hà nghe thấy buồn vui lẫn lộn, vốn là trái tim lỏng lẻo đột nhiên kiên định trở lại. Tiếng hét và tiếng khóc của Trần Đan khắp mọi ngóc ngách của hang động. Cô ta và Nghiêm Phân cuối cùng bị chính gia đình mình tự tay đẩy ra tòa nhà này. Gia đình Trần 7 người, hiện chỉ còn lại 4 người. Tôi sắp xếp chiến lợi phẩm của ngày hôm nay. Tiếng động ngoài cửa cũng dần dần biến mất. Tôi nhìn về phía tay phải của mình, ngón trỏ trong mắt Kim đã biến mất. Những người như tôi muốn giải quyết cũng đã giải quyết hoàn hảo rồi. Đối với những kẻ ngu ngốc, trời sẽ dọn dẹp. Người vô dụng, tôi không cần phải lãng phí thời gian Trần Đan và Nghiêm Phân. Sống hay chết không ai quan tâm, cư dân của hang động chỉ là khó tránh khỏi thở dài. Có thể đuổi vợ và con gái ra ngoài. Trần Đại Hà này lão người tốt cũng không phải nhân vật bình thường. Gần đây Thôi Lị và Trần Đại Hà xuất hiện trước cửa nhà tôi. Tóc của Trần Đại Hà chỉ qua một đêm đã trắng một nửa, trông già hơn khoảng 10 tuổi. Thôi Lị mặt không biểu cảm đứng ở một bên, cũng là một bộ dáng nửa chết không sống. Tiểu Diệp, chuyện trước đây tôi rất xấu hổ. Cũng xin lỗi. Trần Đan và mẹ cô ấy đã không nói chuyện này nữa. Chú Trần đến đây có một việc xin chú giúp đỡ. Thôi Lị nói nó có thai rồi. Có thể làm phiền cháu xem giúp không? Mắt tôi rơi vào bụng Thôi Lị. Cô ta phản xạ che bụng. Tôi thấy chẩn đoán và điều trị bệnh cần phải đổi vật chất. Tôi hiểu, chúng tôi sẽ không lừa dối. Tiểu Diệp có thể đến nhà tôi ngồi xuống bắt mạch không? Trong mắt Thôi Lệ mang theo sự khẩn cầu. Tôi nhìn cô ta, đoán không ra được Thôi Lị muốn làm gì. Đến Trần gia, tôi chỉ cảm thấy chân không có chỗ để. Phòng khách bừa bộn và bẩn thỉu. Tôi theo Thôi Lị vào phòng ngủ của cô ta và Trần Chi. Tôi đã chạm vào mạch của cô ta, mạch rất trơn và ẩm, thật sự là hỉ mạch. Nhìn biểu cảm của cô, tôi đúng thật là có thai rồi. Thật buồn cười, cố gắng 2 năm mà không có thai, trong thiên tai lại có thai. Nhìn ánh mắt cô ta không có ánh sáng, tôi có một loại suy đoán. Cô không muốn, trước đây Trần Trí đã cho tôi một thông điệp. Nếu tôi không có con trong năm nay, tôi sẽ ly hôn. Buồn cười thật, hắn bây giờ sống chết không rõ, tôi có thai rồi. Mẹ hắn và em gái hắn từng rất tức giận, chế nhạo tôi không thể có con. Bây giờ tin tốt này, nhưng không thể chia sẻ với họ rồi. Tôi không nói gì cả, nhìn thoáng qua phòng ngủ này, vẫn còn lộn xộn và bẩn thỉu. Trên mặt đất là cát và dấu chân. Tiểu Diệp, ở đó có thuốc không? Không có, mưa không ngừng. Tôi không thể nuôi nó được. Sinh ra nó có thể chỉ là thêm khổ nạn. Cô nghĩ cho tôi một cách để bỏ nó đi. Thôi Lị lấy ra một cái hộp, miễn cưỡng đưa cho tôi trước mặt. Làm ơn, tôi không thể giúp cô. Mạch tôi đã bắt rồi. Tôi đi rồi, vậy tôi phải làm gì? Tôi làm thế nào mới bỏ được nó? Tôi không nói gì cả. Quay người ra ngoài vừa vặn nhìn thấy Trần Đại Hà. Tiểu Diệp thế nào? Tôi không nói gì cả. Trần Đại Hà lấy ra một cái bánh quỳ nén đưa cho tôi. Tôi mới gật đầu. Đúng là có thai rồi. Chính ngay lúc này, đi ra ngoài tìm củi, Tôn Hào đã trở lại. Tiểu Diệp, cô đến đây để bách mạch cho chị dâu phải không? Chị dâu đâu? Chị ấy ổn chứ? Cô ấy không sao. Vậy tôi về trước đã. Chờ một chút, đợi chút Tiểu Diệp. Tôi có chuyện muốn hỏi cô. Lúc trước cô ra ngoài tìm đồ tiếp tế là tìm được ở đâu? Là như này, gần đây có quá nhiều tòa nhà dân cư, các siêu thị và trung tâm mua sắm xung quanh đều bị lục soát sạch sẽ. Chị dâu có con, bố cũng già rồi, Tôn Kiệt còn nhỏ. Tôi cũng muốn ra ngoài tìm thêm đồ dùng. Lương cảm thấy cơn mưa này không bao giờ kết thúc. Ở nhà máy, cô và Thu Lan có đi nữa không? Không ra ngoài nữa. Sắp hết thời gian rồi, tôi sẽ về trước. Buổi chiều, sĩ quan Tống và vợ của anh ấy cùng xuất hiện ở cửa. Diệp Phù nhìn họ được trang bị đầy đủ vũ khí, có chút bất ngờ. Sĩ quan Tống lại mang theo vợ mình, đi ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Cô ấy không yên tâm tôi đi một mình. Đúng lúc tôi cũng muốn đưa cô ấy ra ngoài, từ từ thích ứng với thế giới bên ngoài. Bây giờ anh không thích hợp để đi ra ngoài, tốt nhất là nằm trên giường nghỉ ngơi vài ngày. Nhưng tôi không đợi được. Tiểu Diệp, có lẽ suy đoán của cô sẽ có hiệu quả. Chúng ta phải chuẩn bị nhanh nhất có thể. Anh ấy đang nói về vụ vỡ đập một số hồ chứa xung quanh thành phố Lan Thành nếu vỡ đê. Đây sẽ là một thảm họa hủy diệt Lan Thành. Nếu rời đi thì có thể đi đâu? Làm thế nào để đảm bảo ở những nơi khác còn có chỗ trú ẩn? Chú ý an toàn. Diệp Phù nhìn hai người thật lòng thành ý tốt. Nhưng trước khi đi còn muốn mua một món đồ với cô. Diệp Phù nhanh chóng nhận ra, còn lại nửa chai. Tôi sẽ đi lấy cho hai người. Loại thuốc độc này là để rớt bọn cướp kia. Bên trong còn thêm rất nhiều nước của bướm độc. Hiệu quả lập tức tăng gấp đôi. Diệp Phù đưa cho họ nửa chai còn lại. Sĩ quan Tống cảm ơn, đồ nhận trước đã, cho chúng tôi về đầy đủ. Chuyến đi thuận lợi. Khi Diệp Phù về nhà, cửa bên mở ra, Thôi Lị được trang bị đầy đủ vũ khí và đi ra ngoài. Phía sau còn đi theo Tôn Hảo. Có vẻ như họ cũng đang đi tìm đồ tiếp tế, bỏ qua những khó khăn của cuộc sống trong ngày tận thế. Phụ nữ mang thai và trẻ sơ sinh thậm chí còn khó khăn hơn. Diệp Phù hiểu cách làm và tâm trạng của Thôi Lị muốn phá thai. Nhưng loại bỏ trẻ em không phải chỉ có thuốc mới có thể làm được. Chỉ là Diệp Phù trong tiềm thức, không muốn dính vào rắc rối này. Ngày hôm sau khi thức dậy, nhiệt độ giảm thêm 2 độ nữa. Diệp Phù cảm thấy bụng dưới có cảm giác rơi xuống. Cô biết là không đi tiểu nữa, có thể là do thời tiết. Lần này cô đến kỳ kinh nguyệt đặc biệt đau đớn. Cho dù uống thuốc giảm đau vẫn đau không ra khỏi giường được. Trưa, Diệp Phù chịu đựng đau đớn đứng dậy nấu một nồi thuốc đông y. Sau khi uống xong mới giảm bớt một chút. Nằm trên giường,
Cô nghe tiếng sấm bên ngoài, cả người rơi vào giữa nóng và lạnh. Diệp Phù tự đo nhiệt độ cho mình, 41 độ C. Cô bị sốt cao, ngoại trừ nỗi đau của kỳ kinh nguyệt, cô bây giờ còn vì sốt cao, bắt đầu chóng mặt, các triệu chứng như nghẹt mũi. Chắc là gần đây quá mệt mỏi, tinh thần quá căng thẳng. Tối qua đột nhiên thư giãn, bệnh tích tụ trên cơ thể, đột nhiên tìm thấy tất cả. Có tiếng bước chân trên hành lang, một lát sau còn có tiếng cãi vã và chửi bới. Diệp Phù khó chịu nhíu mày, mặc dù có 3 cửa, nhưng dù sao cũng là nhà cũ. Hiệu quả cách âm rất kém, đặc biệt là bị bệnh, tai dường như trở nên nhạy cảm hơn. Trong mơ hồ, Diệp Phù lại ngủ rồi. Lúc chiều cửa bị gõ, Diệp Phù khó khăn đứng dậy. Vợ của sĩ quan Tống nhìn thấy trạng thái tinh thần thất thỏm của Diệp Phù, cũng bị giật mình. Tiểu Diệp, có chuyện gì vậy? Không sao đâu, vấn đề nhỏ. Hai người mới quay về, đi rất nhiều nơi, bên ngoài có quá nhiều người tìm đồ tiếp tế, trở về lại gặp chút rắc rối. May mà lần này thu hoạch tốt. Tiểu Diệp, cái này là cho em. Mau nhận đi, sức khỏe của em ổn chứ? Tôi ổn. Nhìn túi đồ vợ của sĩ quan Tống đưa tới, Diệp Phù thoải mái nhận lấy. Bướm độc có phải là thiếu không? Sau khi nhiệt độ giảm xuống âm 10 độ, chất độc bắt đầu giảm. Diệp gật đầu, cô ấy đau tới mức không chịu được nữa rồi. Nói vài lời với vợ sĩ quan Tống rồi đóng cửa trở về nhà. 2 phút sau, cánh cửa lại vang lên. Diệp Phù thở dài, cắn răng đi qua mở cửa. Tiểu Diệp, cái này là cho em, chăm sóc bản thân. Diệp Phúc nhìn thấy trong tay chị ấy có một viên đường đỏ, một gói băng vệ sinh, đột nhiên ngơ ra. Lần này chúng ta ra ngoài thật may mắn, tìm thấy rất nhiều. Bao bì này là tốt, không có nước. Chị ấy nhét đồ vào tay Diệp Phù, nhanh chóng rời đi rồi. Diệp Phù nhìn bóng lưng chị ấy, tâm trạng hơi phức tạp, lấy ra một hộp cơm chiên, ăn vài miếng thì không thèm ăn. Diệp Phù lại rót cho mình một bát thuốc bắc vừa đen vừa đắng, qua lại hình như không còn đau như vậy nữa. Đến tối, Diệp Phù nằm trên giường, lại dán một miếng dán giảm sốt lên trán. Ngày hôm sau lượng máu chảy ra ít hơn rất nhiều. Diệp vừa thở phào nhẹ nhõm, bụng bỗng nhiên kêu lên. Sau đó là một cơn đau bụng, xong rồi, bị tiêu chảy rồi. Diệp Phù một lần nữa cảm ơn chính mình, mua mấy tấn phân mèo, mặc dù chuyện tự sản phân cho mình, và hơi buồn nôn và xấu hổ, nhưng thích nghi là được rồi. Ví dụ, bây giờ bị tiêu chảy sẽ thuận tiện hơn nhiều. Buổi trưa tôi ăn 2 cái bánh bao, uống một bát thuốc bắc, chuẩn bị về giường nằm tiếp đi. Đột nhiên nghĩ đến cái gì, tôi đi ra ban công, nhìn ra ngoài qua cửa sổ kính dày. Quả nhiên không có gì bướm độc gì đó nằm ở trên. Cơn mưa này giống như có bệnh, dừng lại một lát nữa sấm sẽ thổi gió. Số người ra ngoài tìm đồ tiếp tế cũng giảm. Tôn Kiệt bên cạnh lại khóc lóc tìm mẹ, vẫn còn la hét trong hành lang. Mẹ cậu và bà cậu đã trở thành quái vật, cắn cổ người ta, còn không có nhân tính. Ông ngoại Lâm và bố đuổi họ ra ngoài. Người hàng xóm ở tầng 11 nói xong còn chỉ ra bên ngoài. Cậu lại hét lên, chúng tôi sẽ ném cậu ra ngoài, để ngươi bị quái vật bên ngoài cắn đứt cổ, sau đó cũng biến thành quái vật. Tôn Hào và Trần Đại Hòa vừa nghe lời này, phải đi lên lý luận, nhưng bị cái dao của đối phương dọa sợ lùi lại. Tôn Kiệt không thể chấp nhận được bà ngoại và mẹ biến thành quái vật, sợ mình biến thành quái vật. Sau khi được Tôn Hào bế về nhà, Tôn Kiệt khóc cả đêm. Ngày hôm sau dậy, cậu ta dường như đã thay đổi, mắt đờ đẫn, chỉ biết cười khúc khích gọi mẹ. Tôi không biết những chuyện này, vẫn là Thu Lan lên nói chuyện với tôi mới biết. Tôn Kiệt bị những lời nói này dọa tới phát ngốc rồi. Cũng đáng thương, tội nghiệp sao? Chắc vậy. Mưa 25 ngày, đài phát thanh liên tục nhận được một số âm thanh. Mưa lớn toàn cầu ngày càng nghiêm trọng. Tất cả công dân tự bảo vệ mình. Giun độc xuất hiện ở khắp mọi nơi. Mực nước tiếp tục tăng, sạt lở đất vì tín hiệu kém. Chỉ có thể nghe rõ những lời này. Sĩ quan Tống sẽ ra ngoài mỗi ngày một lần. Anh ấy cũng không phải lần nào cũng có thu hoạch, đôi khi còn mang theo một thân thương trở về. Sau đó địa động nhiều người tìm đến anh ấy. Mọi người cũng nhìn rõ tình hình rồi. Thế đạo này nếu như không có bản lĩnh căn bản không sống nổi, mà một người lại có bản lĩnh cũng thế lực yếu. Mọi người thành một đội, bắt đầu cùng nhau đi ra ngoài tìm kiếm củi và vật tư. Nhiều người gặp phải cướp cũng không cần sợ hãi. Lúc đầu khỏi bệnh nặng, tôi đã dọn dẹp nhà cửa một lần nữa, quyết định tự thưởng cho mình. Tôi lấy một máy tính bảng ra, tôi đã tải xuống hàng nghìn bộ phim truyền hình và vô số tiểu thuyết. Tôi tìm thấy một đoạn hoạt hình nhẹ nhàng và dễ chịu. Xem xong rồi, hiếm khi có thời gian tận hưởng. Tắm nước nóng sau khi ăn, tôi thỏa mãn nằm trên giường. Trong mơ hồ, tôi hình như nhìn thấy kiếp trước, tự tìm thức ăn trong thùng rác. Tôi trực tiếp tỉnh dậy. Một hôm Thu Lan lên tìm tôi. Cô ấy có vẻ lo lắng. Diệp Phù, 2 ngày nay tình hình ông nội tôi rất không tốt. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với ông. Cho dù tôi có cố gắng thế nào, ông ấy cũng không ăn cơm. Theo Thu Lan đến nhà cô ấy, tôi nhìn ông già đang nằm trên giường. Bệnh Alzheimer là một căn bệnh không thể chữa khỏi. Tôi không có nghiên cứu về lĩnh vực này, cũng không biết làm thế nào để gặp bác sĩ, là tuyệt thực hay là chán ăn. Thu Lan ngơ ngác nói, cô nhắc nhở như vậy. Tôi mới biết sau. Ông tôi thực sự giống như đang tuyệt thực. Tôi ra hiệu cho cô ấy ra ngoài nói chuyện. 2 người đi ra ngoài, ông của cô đôi khi tỉnh táo. Ông ấy biết bà nội cô, bố mẹ cô đã chết rồi. Trong lòng khó chịu, có thể có ý nghĩ tuyệt thực tự sát. Mặt khác, ông có thể yêu cô.
muốn để lại tất cả thức ăn cho cô. Thu Lan ngơ ngác nhìn cánh cửa kia, ông biết mọi thứ. Diệp Phù, ông biết mọi thứ. Tôi vỗ vai cô ấy, đừng tự trách mình quá nhiều. Tôi rời khỏi nhà Thu Lan, tâm trạng cũng có chút tệ. Cái ngày tận thế chết tiệt này, đây là muốn hủy thiên diệt địa để nhân loại chất diệt. Vừa nghỉ ngơi không lâu, tiếng gõ cửa vang lên. Tiểu Diệp, bây giờ em có thời gian không? Tôi thấy chị ấy như thế vậy, quyết định theo chị ấy lên tầng 12 trước. Vốn tưởng là sĩ quan Tống thì lên cơn, không ngờ người xảy ra chuyện lại là Văn Văn. Tiểu Diệp, Văn Văn từ sáng nay bắt đầu có chút không ổn. Nó bị sốt cao, trên người còn xuất hiện một số chấm đỏ. Con bé có bị sốt cao và dị ứng không? Sĩ quan Tống và vợ đứng bên cạnh, căng thẳng nhìn. Văn Văn, tôi phải kiểm tra những chấm đỏ trên người con bé trước. Tình huống này của Văn Văn rất giống thủy đậu. Tôi nhớ, khi tôi còn nhỏ bị thủy đậu là triệu chứng của con bé. Lời nói của tôi vừa dứt, ông Tống liền thở dài. Chắc chắn là thủy đậu, bệnh thủy đậu có mấy ngủ trong vài ngày. Mấy ngày trước Văn Văn đã không có tinh thần. Tất cả là lỗi của tôi, giá mà tôi phát hiện ra sớm hơn. Bố đừng tự trách mình nữa, bệnh thủy đậu sẽ không sao đâu. Mặc dù sĩ quan Tống an ủi bố mình, nhưng anh ấy căng thẳng, cũng không có chút nào thư giãn. Tiểu Diệp, bị thủy đậu là có thể tự lành phải không? Nó tự lành, nhưng nó cũng lây nhiễm. Nếu không bị thủy đậu, anh có thể bị nhiễm bệnh. Gửi người nhà Tống ra. Tôi nhìn bạn nhìn tôi, mọi người đều nhớ khi còn nhỏ, đã bao giờ bị thủy đậu chưa? May mà ngoại trừ bà Tống ra hết. Sau khi bị thủy đậu cộng lại sẽ có sức đề kháng, sẽ không bị lây nữa, và xác suất tái phát là rất nhỏ. Tự chữa bệnh cần một quá trình dài và rất khó chịu. Có cần uống thuốc gì không? Có thể là một ít thuốc, như thuốc mỡ kháng sinh, hoặc uống chất lỏng uống xong hoàng liên, chất lỏng uống hoàng chi hoa. Vợ cảnh sát Tống vội vàng lấy ra tủ thuốc, bắt đầu từ bên trong, có đôi chất lỏng uống xong hoàng liên. Bây giờ cho Văn Văn uống luôn đúng không? Chờ nước chảy ra. Đừng để con bé sờ tay vào, nếu không cần bôi thuốc, sẽ để lại sẹo. Lúc này ở đâu cũng có 6 khuẩn, cẩn thận nhiễm trùng. Sĩ quan Tống cầm bút và giấy ghi chú tôi muốn đi. Anh ta lại lấy ra một túi đồ đưa cho tôi. Lần này tôi không muốn tất cả, chỉ lấy một củ khoai tây. Ngày hôm sau, một tiếng động lớn phá vỡ nút thắt cổ trai trong khu phố. Tôi mở rèm cửa ra và nhìn ra ngoài, có một cái gì đó màu trắng trên kính. Nghĩ tới cái gì, lấy kính thiên văn ra, tìm mấy thi thể nổi trên mặt nước. Quả nhiên thi thể không còn nữa. Tôi đã từng xem cá voi nổ trên video ngắn. Nghe nói thi thể biến thành người khổng lồ phát nổ, so sánh với bom. Đây cũng là lần đầu tiên tôi nổ tung, cảm nhận trực quan như vậy tại hiện trường. Khi nhiệt độ giảm xuống âm 16 độ, tất cả những con ngỗng độc biến mất chỉ sau một đêm, chỉ để lại nước dính và ướt trên mặt đất, và mùi tanh nồng nặc. Khi sĩ quan Tống ra ngoài tìm đồ tiếp tế trở về, cho tôi biết một chuyện, một tiểu khu cũ ở phía trước đột nhiên sụp đổ vào tối qua, toàn bộ khối bị lõm xuống, tạo thành một cái hố khổng lồ. Người trong xóm không có ý định sống sót. Tôi cũng hiểu mối quan tâm của sĩ quan Tống. Mưa lớn đã liên tục 1 tháng rồi, gạo dưới lòng đất sẽ không chịu tải trọng vào ngày thứ 3. Xói mòn bề mặt, nó sẽ sớm gây ra dấu hiệu hư hỏng bên trong. Và lớn hơn, sự hư hỏng rất nhanh sẽ đến thôi. Vài ngày sau, bệnh thủy đậu trên người Văn Văn đã tốt rồi. Vợ của sĩ quan Tống cũng không bị nhiễm bệnh. Tôi về đến nhà, đột nhiên hơi bồn chồn. Rất nhiều yếu tố không thể kiểm soát khiến tôi bắt đầu lo lắng. Nếu tiểu khu hạnh phúc cũng sụp đổ, làm thế nào tôi có thể tự cứu mình? Quỹ đạo thiên tai của kiếp trước không khác nhiều so với đời này. Nhưng tôi nhớ, kiếp trước tiểu khu phía trước không hề sụp đổ. Chỉ là đến lúc nhiệt độ cao, có một ngôi nhà có một bình xăng phát nổ. Cả tòa nhà bị phá hủy, nhưng vẫn cứu một vài người sống sót từ bên trong. Hơn nữa, trận mưa lớn cuối cùng bắt đầu đóng băng sau vài ngày nữa. Kiếp này âm hơn 10 độ. Nước không chỉ không bị đóng băng, ngoài ra còn xuất hiện bướm độc. Chiều hôm đó trong xe mưa tạnh, tôi đi ra ngoài một chuyến, muốn xem tình hình bên ngoài. Đi dạo một vòng bên ngoài, tôi cử động ngón tay hơi cứng. Sẵn sàng về nhà rồi. Trên đường trở về, có một con cóc con trên tàu của tôi. Chỉ là con cóc này lớn có chút đáng sợ. Con cóc ngồi xổm ở đuôi trong tàu cuộc tấn công nhìn chằm chằm vào tôi. Nó làm tôi nhớ đến con bướm độc đã biến mất. Con cóc còn được gọi là cóc. Thông thường khi lạnh sẽ không xuất hiện. Hơn nữa, bây giờ nhiệt độ đã giảm xuống hơn âm 10 độ. Con này trông cực kỳ xấu xí, có những người sợ hãi khi nhìn thấy, có thể bị chóng mặt, buồn nôn. Con cóc có độc, nhưng cũng có thể làm thành dược liệu. Tôi nhìn chằm chằm vào nó trong 2 giây, dùng một cái củi nhỏ để đẩy nó xuống nước. Trở lại tòa nhà, tôi lại nhìn thấy mấy con cóc con ở hành lang. Lúc này tôi đã tỉnh lại rồi, có vẻ như con bướm độc đã biến mất. Con cóc đến rồi. Quả nhiên 2 ngày sau, con cóc lại giống như con bướm độc trước đó, bắt đầu xuất hiện trên hành lang và dưới nước. Người dân đau khổ. Mở cửa ra còn không có chỗ để chân. Tôi cố gắng xua đuổi nó bằng đuốc và thuốc trừ sâu, nhưng không có tác dụng. Kể từ khi con cóc xuất hiện, tôi không bao giờ ra ngoài nữa. Mực nước bên ngoài tiếp tục tăng, tầng 5 đang gặp nguy hiểm. Tôn Kiệt bên cạnh đột nhiên mở cửa. Con cóc trong hành lang tràn vào nhà. Tôi nghe thấy, bên cạnh có tiếng gầm rú và tiếng đập. Nghĩ tới cái gì? Tôi cầm gậy quần dài mở cửa ra ngoài.
Mau đánh chết chúng đi, ném ra ngoài, nhanh chóng ném ra ngoài cửa. Đóng cửa lại, đừng để những con cóc này vào nữa, bố ơi, trên ban công đều là thứ này. Chúng nhảy vào phòng ngủ rồi, đều tại Tôn Kiệt, đang nhiên đang lành mở cửa ra làm gì? Một đứa con ghẻ ngu ngốc, lẽ nào cô không phải con ghẻ sao? Cô dám nói con trai ta, tôi đánh chết đồ phụ nữ thối tha này như cô, anh dám đánh tôi. Tôn Hào, trong bụng tôi có con trai của Trần Trí, khi anh ấy quay lại, tôi sẽ để anh ấy xử lý cậu. Xử lý tôi, anh ta có mạng để quay về không? Tôi nói cho cô biết, Trần Trí không về được, nghĩa là sao? Tôn Hào, câu nói vừa rồi của cậu có nghĩa là gì? Thôi Lị và Tôn Hào bắt đầu xé toạc và mắng mỏ. Trần Đại Hòa xoa dịu tốt Tôn Kiệt, đến cho mỗi người một cái tát, hai người cãi nhau nữa thì cút khỏi đây. Tôn Kiệt là cháu ngoại của tôi, dĩ nhiên sẽ phải ở lại, hai người là người ngoài buộc cút đi. Tôn Hào và Thôi Lị nghe điều này, từ từ thu hồi tay ở trên người đối phương. Trần Đại Hòa nhìn bụng của Thôi Lị, tốt nhất cô nên bảo vệ, sống đứa trẻ này. Tôi kẹp một con cóc con ở cửa, không phải bi kịch của gia đình Trần. Nhanh chóng đóng cửa trở về nhà, tôi dùng dao phẫu thuật cắt đầu con cóc, sau đó tháo vỏ ngoài và tuyến. Con cóc mặc dù có độc, nhưng có thể ăn được. Cách tốt nhất để giải quyết chúng, có lẽ là ăn chúng. Nghĩ rằng chúng có nguồn gốc từ nước đọng. Tôi có một chút do dự, nhưng chỉ là một khoảnh khắc. Sau khi xử lý xong, lên nồi đốt dầu, giống như con ếch, có thể chiên và luộc. Nhìn vào thành phẩm vừa ra nồi, mùi thịt thấm vào khoang mũi, tôi đã ăn một miếng. Thành thật mà nói, hương vị không tệ, chỉ là thứ này có tác dụng phụ không? Cần quan sát thêm vài tiếng nữa. 3 tiếng sau, cơ thể không có bất kỳ phản ứng bất lợi nào. Một lát sau, tôi lần lượt đến nhà Thu Lan và nhà cảnh sát Tống, nói với họ chuyện này. Sau đó tôi về nhà, lấy ra một cái xô nước để bắt đầu ra ngoài nhặt và loại bỏ những gì tôi muốn là nọc độc bên trong tuyến. Thu Lan và gia đình cảnh sát Tống tin lời tôi ngay, lập tức tham gia. Những người khác trong tòa nhà nhìn thấy họ nhặt cóc. Sau khi hỏi cảnh sát Tống, mới biết thứ này có thể ăn được. Những con cóc này ra khỏi nước. Có ăn được không? Nước đó kinh tởm lắm sao? Bên trong còn có người chết. Đúng vậy, mấy ngày trước Tổ Duyên Quan nổ tung, các người đã quên rồi sao? Ban công nhà tôi đều là thịt đạn. Nó bốc mùi và cả bọ gà nữa. Nhưng Diệp Phù đã nói thứ này có thể ăn được. Nghĩa là cô ấy đã ăn rồi. Cô ấy không sợ. Chúng ta sợ gì? Cô ấy học y nên cũng rất to gan. Các ngươi không ăn ta ăn, dù sao cũng là thịt. Ăn no sống sót mới là nguyên tắc tuyệt đối. Có người cảm thấy buồn nôn, có người nhanh chóng gia nhập đội kiểm tra. Tôi hiếm khi gửi một lời nhắc nhở, cóc có độc. Đầu và ra ngoài đều phải bỏ đi, mặc dù không gây chết người, nhưng có thể có di chứng nào khác không? Tôi cũng không dám bảo đảm, tôi nhặt một thùng rồi về nhà. Tôi sẽ nấu thử trước xem sao, xem có thể làm thành công thành dược liệu không. Hầu hết mọi người đều tích cực, nhưng tốc độ sinh sản của cóc rất nhanh, giống như tỏi tây nhặt sạch sẽ một lúc sau. Trong hành lang lại dày đặc xuất hiện một cái. Đến tối, tôi vừa nằm trên giường, tiếng kêu của cóc như thể ở bên tai, ngoài cửa sổ. Thậm chí còn che đi tiếng mưa và sấm sét. Ngày hôm sau, đội ngũ đầu bếp bắt đầu phát triển. Mọi người thậm chí còn xuống nước vớt. Những người hôm qua nói kinh tởm hôm nay đặc biệt tích cực. Tin tức có thể sử dụng được lan truyền ra ngoài, trong khu phố và thậm chí cả đường phố bên ngoài. Tất cả đều có người lái tàu chiến đấu, lấy lời đánh cá vớt. Tất nhiên, đôi khi còn vớt được một số bất ngờ. Chẳng hạn như xác chuột hoặc chó mèo. Chiều có một gia đình ở tòa nhà bên cạnh bị trúng độc. Mọi người bắt đầu hoảng loạn. Nhưng ngộ độc là một sự kiện xác suất nhỏ. Gia đình đó không xử lý sạch sẽ tuyến cóc. May mà chỉ là nôn lên tiêu chảy một ngày, không có nguy hiểm tới mạng người. Vì thiếu nước, hầu hết mọi người tạo ra các bộ lọc đơn giản. Lọc nước mưa đơn giản bằng than củi, uống hoặc nấu ăn trực tiếp sau khi đun sôi. Và nhiều người bị tiêu chảy, hoặc trường hợp kéo run đỡ ra. Không chỉ hàng xóm của hang động, bệnh nhân của cả khu phố Hạnh Phúc đều bắt đầu đến tìm tôi khám bệnh. Bình thường trong bụng có run đữa, cần uống mấy viên thuốc để tiêu diệt và bài tiết run tròn. Nhưng tôi không thể lấy thuốc ra được, chỉ có thể dùng kim bạc đâm cho họ vài mũi. Hôm nay có một cư dân của tòa nhà Anh đến tìm tôi. Nguyên nhân là vợ trong nhà sắp sinh rồi, bảo tôi qua đó để hộ sinh. Tôi không muốn đi, nhưng họ hứa sẽ cho nước và gạo. Nếu tôi từ chối, đến miệng rồi lại ép lại. Đi theo người đàn ông đến tòa nhà Anh, tầng 10, phụ nữ mang thai nằm xuống, khóc trong phòng ngủ. Vợ ơi, bác sĩ đến rồi, cố lên. Người đàn ông đi qua và nắm tay người phụ nữ mang thai, tiếp tục an ủi cô ấy. Tôi ấn bụng bà bầu, là sinh đôi. Bác sĩ Tiểu Diệp, cô mau cứu vợ tôi với, nhất định phải giữ được mạng của cô ấy. Tôi nhìn người đàn ông xấu xí này, có chút ngạc nhiên, đây là thai đôi. Nhưng đàn ông lại cầu xin tôi giữ, vị trí thai nhi của vợ không thuận lợi, đầu ra không kịp, phụ nữ mang thai gầy, xương chậu hẹp. Tôi sẽ bỏ lại nguồn cung cấp. Tôi mở cái hộp ra, lấy dụng cụ phẫu thuật bên trong. Tôi sẽ cố gắng để cô ấy sinh trước. Nếu không thể sinh thuận lợi, có thể phải sinh mổ. Nhưng tôi chưa từng học cái này. Tôi cũng là lần đầu tiên đỡ đẻ. Nếu có tai nạn, bác sĩ Tiểu Diệp, mọi người đều nói cô rất giỏi. Tôi xin cô hãy cứu sống vợ tôi. Chỉ cần giữ mạng cô ấy là được rồi. Tôi thấy anh ta sắp suy sụp tinh thần, chỉ có thể đuổi hắn ra ngoài. Phụ nữ mang thai có thắt tử cung yếu, sinh con sẽ rất khó khăn. Tôi tự nhủ mình phải bình tĩnh lại. Đây là 3 mạng người không liên quan gì đến vật tư.
tôi sẽ làm sinh mổ cho cô. Không có thuốc mê cô có chịu được không? Bà bầu yếu ớt gật đầu. Rồi cô ấy nắm lấy cánh tay tôi, cứu đứa bé. Bác sĩ, làm ơn giúp tôi cứu chúng. Tôi nhìn cô ấy vài giây. Ngược lại nắm tay của cô ấy. Tin tôi đi, bạn cứ tin vào chính mình. Cô thư giãn đi, đừng căng thẳng, đừng sợ. Cô có thể nói chuyện với tôi, nói gì cũng được. Tôi sẽ sắp xếp các dụng cụ phẫu thuật, di chuyển ngón tay một chút. Sau khi gật đầu với người phụ nữ mang thai, bắt đầu cuộc phẫu thuật nguy hiểm nhất. Khi tôi lấy cái dây dồn đó ra và quấn quanh cổ, khi lấy đứa trẻ ra, tâm trạng lúc này của tôi không thể nói thành lời. Tôi để đàn ông vào và dọn dẹp đồ đạc của bọn trẻ. Sau khi tất cả được xử lý xong, nam nhân nhìn chằm chằm vào vợ trên giường. Bây giờ cô ấy ổn rồi chứ? Cần quan sát một thời gian. Bởi vì không có thuốc gây mê, cô ấy là chăm sóc sau sinh bị đau và ngất xỉu. Phải làm phẫu thuật 1 tiếng. Tôi chỉ muốn đi tắm, sau đó ngủ một chút, nhưng bà mẹ vẫn chưa thoát khỏi nguy hiểm. Tôi chưa thể đi, quan sát 2 tiếng. Tình trạng sản phụ vẫn tốt, tôi sẽ rời đi với một thế hệ vật tư mà người đàn ông đã cho tôi. Trên đường về, tôi đã tự hỏi bản thân mình nếu hôm nay tôi thất bại, tôi có gánh được trách nhiệm này không? Chỉ vì một chút vật tư, lại quỷ xui thần đến nhận. Tôi đã tự mắng mình vô số lần trong lòng, tóc mạch cuối cùng sẽ bị thiệt hại. Nhưng sau khi 2 đứa trẻ đó sinh thành công, tôi lại giơ ngón tay cái lên trong lòng. Bản chất con người có 2 mặt. Tôi cũng không ngoại lệ. Hàng xóm của Tòa đi đang ở bên ngoài nhặt và loại bỏ cốc. Cho đến khi tôi đến tòa anh để hộ sinh, nhanh chóng hỏi tôi đứa bé thế nào. Cặp song sinh khỏe mạnh. Được rồi, đứa trẻ khỏe mạnh là được rồi. Chuyện vui, có con sinh ra cho thấy thiên tai sẽ sớm qua đi. Tuyệt vời, trẻ em là hy vọng. Tạo ra một con cóc thực sự rất đơn giản. Lấy bánh thiền ra và lấy hết nội tạng ra. Phơi khô sau khi mở khoang cơ thể. Nhưng bây giờ không có mặt trời, tôi chỉ có thể tạm thời gác lại. Thu Lan đã bắt đầu đốt tủ quần áo và giường gỗ trong nhà. Cây xanh bên ngoài đã bị chặt hết rồi. Chỉ có thể đến một số ngôi nhà trống, đặt một số đồ nội thất bằng gỗ, đốt để sưởi ấm. Sau khi cóc xuất hiện xong, đi ra ngoài bắt đầu khó khăn hơn. Có người ở tòa nhà bên cạnh, người đàn ông bị một đàn cóc nhảy ra tấn công. Cuối cùng rơi xuống nước và bị cuốn đi. Bên trong và bên ngoài ngày càng nghiêm trọng. Cảnh sát tống mang về một tin xấu. Cầu vượt sông ở Lan Thành đã bị sơn hòa sập. Nhiều khu dân cư cũng xuất hiện dây nối đất. Sự xuất hiện của cóc có ưu và nhược điểm. Mặc dù mang đến rất nhiều rắc rối, nhưng ở một mức độ lớn cũng giải quyết được vấn đề thực phẩm và quần áo. Người phụ nữ ở tòa anh từ Quỷ Môn qua nhặt về một mạng. Tôi đã đi kiểm tra lại một lần rồi. Người đàn ông đối với cô ấy rất tốt, 2 đứa trẻ cũng được chăm sóc tốt. Nhưng điều tôi không ngờ là tiểu khu này có rất nhiều phụ nữ mang thai. Ngoài ra còn có rất nhiều người mang thai sau thảm họa vì suy dinh dưỡng, phá thai do nhiều yếu tố, mưa lớn và nhiệt độ thấp, sóng lạnh ập đến. Mọi người không thể ra ngoài được nữa. Ngày thứ 3 của đợt lạnh, nhiều người bắt đầu bị dị ứng với không khí lạnh, các bệnh đột ngột như tràm, viêm mũi. Tôi đã đóng cửa rồi. Tôi phải tự bảo vệ mình trước. Khi có khả năng và rảnh rỗi mới có thể làm những việc khác. 2 ngày sau, mưa lớn đột ngột ngừng lại. Sau đó, bầu trời xám xịt bị xé toạc một lỗ hổng. Một ánh sáng mạnh chiếu xuống. Tôi nhìn mặt trời đột nhiên xuất hiện, không hứng thú và kích động. Ngược lại có một loại cảm giác không tốt. Mặt trời chỉ xuất hiện 3 tiếng. Và 3 giờ này không chỉ mưa lớn ngừng lại, sét biến mất. Không khí lạnh cũng không còn nữa. Ngay cả cóc độc cũng trốn trở lại trong nước động. Mọi người vui mừng ở nhà, hành lang ban công. Thậm chí đi ra ngoài và hét lên. Họ nghĩ rằng thảm họa đã qua. Nhiều người nhân cơ hội ra ngoài tìm vật tư và củi. Có thể ra ngoài nửa tiếng. Nhiều người bị đau rát ở mắt và da. 3 giờ sau, mặt trời đột nhiên biến mất, như chưa từng xuất hiện. Và tất cả những người ra ngoài đều bị trúng độc. Môi tím, nôn lên và tiêu chảy, da đỏ và sưng, mắt không ngừng chảy nước mắt. Cửa nhà tôi bị đập mạnh. Người trong hành lang khóc lóc cầu xin tôi mở cửa chữa bệnh. Bệnh nhân đã được đưa tới. Tôi đã kiểm tra rồi. Phán đoán sơ bộ là bị trúng độc mặt trời. Lúc này lại có mấy người được người nhà đưa đến đây chữa trị. Tôi cũng phát hiện ra đặc điểm của chất độc mặt trời. Da bị bỏng, mắt đỏ và nước mắt, tạm thời mờ. Tôi cũng không thể nghĩ ra cách này. Thuốc bỏng cao, tôi có một ít, nhưng không thể lấy ra được. Hơn nữa, vết bỏng thông thường cao. Tôi em rằng không thể chữa khỏi vết thương nghiêm trọng của chất độc mặt trời. Nói thẳng ra, người bị độc mặt trời chỉ có thể chờ chết. Gia đình không thể chịu được kích động, đau lòng khóc lớn. Hơn nữa, phần lớn những người bị đầu độc là thanh niên. Tôi muốn lặng lẽ rời đi, nhưng bị một ông già nắm tay. Đối phương quỳ xuống. Tôi lập tức lùi lại 2 bước. Xin chào đó. Cứu nó đi, tôi chỉ có một đứa cháu là nó thôi. Nếu nó không còn thì tôi phải sống sao? Bác sĩ, xin chào đấy. Đừng từ bỏ rơi thằng bé, nó vẫn còn một hơi thở, nó vẫn có thể cứu được. Tôi hít một hơi thật sâu. Xin lỗi, đều tại tôi. Nếu không phải để tìm thức ăn cho tôi, nó cũng sẽ không ra ngoài. Tiểu Trạch, bố xin con đấy. Đừng chớt, xin con hãy mở mắt ra nhìn bố. Người đàn ông trẻ dùng chút sức lực cuối cùng, giơ tay giúp bố lau nước mắt. Rồi tay buông xuống. Người bố ngẩn người, nhìn con trai đã ngừng thở, sụp đổ hét lên. Mọi người ở đây, tất cả đều rơi vào nỗi đau mất gia đình. Đây là một loại đau lòng, bất lực. Trơ mắt nhìn người nhà từ từ chết trước mắt mình. Có người muốn lên đây cầu xin tôi, cũng có người muốn lên đánh tôi. Tôi rút dao ra và lùi lại một bước, chờ một chút nhìn đau đớn trung bình. Vì chất độc mặt trời, mọi người bắt đầu lo lắng.
Sợ thời tiết lại thay đổi đột ngột, mấy ngày liền khu phố không có ai đuổi ra ngoài. Ai cũng sợ mặt trời đột nhiên xuất hiện, hoặc có những thay đổi khác. Cha của sĩ quan Tống vì không khí lạnh, bị bệnh mãn tính. Sau khi tôi chẩn đoán xong liền nói với anh ấy, đây là một bệnh viêm da ngứa. Tay sẽ xuất hiện mụn nước trên diện tích lớn, vết đỏ khiến người ta không thể không gãi. May mắn thay, khi sĩ quan Tống ra ngoài tìm đồ tiếp tế, mang về nhiều thuốc, bên trong giống như chất tẩy rửa khô và ướt. Về đến nhà, tôi tự xịt thuốc sát trùng lên người, mặc dù bệnh tràm không lây, nhưng bất kỳ tâm lý may mắn nào cũng không thể có. Vài ngày sau, số ca bệnh tràm đột nhiên tăng lên, vẫn là các bộ phận khác nhau. Bệnh tràm hầu hết xuất hiện ở phụ nữ và người già. Nếu là tràm tay còn có thể nhanh chóng lau thuốc điều trị, nhưng hầu hết phụ nữ bị bệnh là bệnh tràm vùng kín. Tôi cũng hơi mất mát, con cóc đã biến mất trước đó, một ngày sau khi mặt trời xuất hiện, lại nhảy ra khỏi nước. Tôi cũng không chắc, lần này xuất hiện cóc con còn có thể ăn được không? Có phải đã đột biến rồi không? Tôi sẽ bắt một con, cắt đầu và lột da theo phương pháp trước đó, lấy được tuyến độc. Màu sắc của súp sau khi nấu không thay đổi, hương thơm trở nên nồng hơn. Tôi rất muốn bắt một con chuột làm thí nghiệm. Nhưng kể từ cơn mưa, những con chuột đều bị chết đuối, muốn bắt cũng không bắt được. Kiểm tra lại bằng giấy kiểm tra chất độc, không tìm thấy vấn đề gì. Nhưng tôi vẫn không làm gì cả. Ngay lúc này, trên lầu dưới lầu đều truyền đến mùi hương mơ hồ. Cóc mới ngoi lên có thể ăn được. Có người sau khi ăn không có bất kỳ phản ứng bất lợi nào. Về phần con cóc đến từ đâu, mọi người không quan tâm nữa. Đối với những người sống sót đang đấu tranh để tồn tại, không có gì quan trọng hơn sống. Một buổi sáng, tôi bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa. Tôi mở cửa thấy Thu Lan. Tôi phát hiện có gì đó không ổn với Thu Lan. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Thu Lan lắc đầu, chỉ cần lấy ra một củ khoai tây, muốn đổi cho tôi một cái túi nhựa cỡ lớn. Tôi nhìn biểu cảm của cô ấy, lập tức liền hiểu ra, ông của Thu Lan tự tử rồi. Trong vài giờ thức dậy của cô ấy, viết một lá thư tạm biệt cho Thu Lan. Thu Lan cẩn thận lau mặt ông nội, rồi bỏ ông ấy vào túi. Ông gầy quá, tôi gầy như vậy mà cũng có thể nhẹ nhàng bế được ông lên rồi. Thu Lan đưa anh ta đến 601, nơi đó đã thành người phụ nữ dưới đất. Nhà của Thu Lan trở nên vô cùng trống trải. Cô ấy cầm lá thư, trong mắt đã không còn tia sáng. Tôi không còn người thân nữa. Ông bà, bố mẹ đều không còn nữa. Tôi không có nhà. Tôi không còn nhà nữa. Tôi lặng lẽ ở bên cô ấy. Tôi có thể đồng cảm, nhưng tôi không thể an ủi. Ông nội vì để không làm phiền Thu Lan, cuối cùng đã chọn cách kết thúc cuộc đời mình. Bức thư ông để lại cho Thu Lan chỉ có mấy câu ngắn ngủi. Cháu gái yêu quý nhất của ta. Thu Lan, đây là lá thư ta viết khi còn tỉnh táo nhất để lại cho cháu. Không cần phải cảm thấy đau đớn và buồn vì sự lựa chọn của ta. Không trở thành gánh nặng của cháu, có thể ra đi đàng hoàng là nguyện vọng của ta. Cuối cùng, ta hy vọng cháu sống tốt, trở thành người dũng cảm hơn. Diệp Phù một mình rất khó khăn phải không? Tôi lặng lẽ nhìn cô ấy. Tôi là người hạnh phúc nhất thế giới. Ông bà, bố mẹ đều rất yêu tôi. Họ nỗ lực làm việc, tiết kiệm tiền cả đời, chỉ muốn sau khi tôi tốt nghiệp, mua cho tôi một căn nhà ở trung tâm thành phố. Tôi từ tiểu học đến đại học đều là học sinh giỏi chăm chỉ nhất. Tôi muốn làm việc chăm chỉ và trở thành luật sư giỏi nhất. Tôi tự cho mình là người tốt. Tại sao ông trời vẫn lấy đi cả gia đình tôi, để cho tôi sống một mình? Làm sao tôi có thể sống được? Liên tiếp mất đi người thân, Thu Lan thậm chí còn mọc tóc trắng. Nước động bên ngoài đã nhấn chìm tầng 5, người ở tầng 5 đã chết hết, cuốn trôi hết. Khi nào mưa lớn dừng lại vẫn còn là một ẩn số. Mọi người bắt đầu tê liệt, có lẽ không ai tin rằng họ có thể sống sót. Cái chết chẳng qua chỉ là vấn đề thời gian. Thu Lan lấy lại tinh thần, cô ấy gọi tôi, bắt đầu thường xuyên ra ngoài tìm kiếm vật tư và củi. Trong một khách sạn cũ, hai người tìm thấy rất nhiều giường gỗ và tủ gỗ. Chúng tôi lên tàu, bên dưới một bệnh viện tư nhân, không biết thiết bị bên trong, thiết bị và thuốc men còn không. Chúng tôi không ngần ngại, trực tiếp treo cửa sổ vào. 2 tiếng sau, chúng tôi chuẩn bị đi rồi. Vừa định nhảy khỏi bệ cửa sổ, tôi thấy 3 người đàn ông lái tàu cao tốc chạy về phía tôi. Rất ít người ra ngoài tìm vật tư sau đợt lạnh. Tôi quan sát một vòng cũng không thấy ai cả, nên đã cứ để tàu ở trên mặt nước. Không ngờ suýt bị trộm. Đê mẻ, có người. Là con gái à? Người đàn ông trẻ tuổi chĩa dao vào tôi rất kích động. Như thể rất lâu rồi chưa nhìn thấy phụ nữ bao giờ vậy. Trời đất ơi, siêu đấy. 2 cô gái ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Tôi sẽ nói với cô, mấy người vừa rồi bị lũ lụt cuốn đi. Cô không sợ sao? Anh im miệng. Xin chào 2 cô gái, chúng tôi là đội cứu hộ chính thức, chịu trách nhiệm tìm kiếm vật tư và tìm kiếm những người sống sót bên ngoài. Chính phủ xây dựng căn cứ tạm thời, đầu tiên là những người sống sót bên ngoài. Nếu như các cô cần, có thể theo chúng tôi đến căn cứ. Các cô cũng có thể ở với người thân của các cô. Bây giờ không tiện, chẳng bao lâu nữa cũng sẽ mời các cô đến. Thu Lan và tôi nhìn nhau, suy nghĩ một chút. Tầng của tôi không cao lắm, chẳng bao lâu nữa có thể bị ngập lụt. Đến lúc đó có lẽ tôi sẽ đi theo các anh. Tôi cũng đi với anh. Thêm một phần người thêm một phần lực. Các cô còn người thân nào muốn mang theo không? Thu Lan im lặng cúi đầu.
Chúng ta về nhà thu dọn đồ đạc đã, thì có thể đi cùng các anh rồi. Được. Cư dân có nhu cầu cũng có thể đi theo chúng tôi. Sau đó chúng tôi rời đi trên một chiếc tàu cao tốc. Đi tìm sĩ quan Tống đi. Hỏi xem họ có ở cùng nhau không. Được, chúng tôi đã nói chuyện này với sĩ quan Tống. Hắn suy nghĩ một lúc, cùng nhau đi đi. Ngày hôm sau, một số người chúng tôi đã cùng nhau đến căn cứ chính thức. Về phần khi nào thiên tai kết thúc, tôi cũng không biết. Nhưng chúng tôi tin chính phủ, chúng tôi sẽ cùng nhau vượt qua thảm họa này.